Có những ngày ta thức dậy mà cảm giác như thế giới quanh mình quá ồn ào, quá nhanh, và bản thân thì chẳng còn hơi sức để chạy theo nữa. Mọi thứ dường như nặng nề hơn bình thường. Cả cơ thể lẫn tâm hồn như bị kéo xuống bởi một sợi dây vô hình của mệt mỏi. Giữa những ánh đèn chói lóa của thành phố, những deadline chồng chất, những mối quan hệ cần duy trì, có khi ta chỉ muốn biến mất một ngày, rời khỏi tất cả, để thở một hơi thật dài mà không phải lo nghĩ điều gì. Thế nhưng trong cơn xoáy ấy, ta lại thường tự trách mình yếu đuối. Ta cho rằng mệt là một dấu hiệu của thất bại, của buông xuôi. Ta cố gắng gồng lên để chứng minh rằng mình vẫn ổn, rằng mình đủ mạnh để tiếp tục. Nhưng càng cố, ta càng kiệt sức. Có lẽ ta đã quên mất rằng con người không phải là cỗ máy, và tâm hồn cũng cần được nghỉ như cơ thể cần giấc ngủ. Mệt mỏi không phải là dấu hiệu của yếu đuối, mà là tiếng gọi của nội tâm đang khao khát một nơi nương náu, một chốn được thảnh thơi. Đức Phật từng dạy rằng trong đời sống có lúc phải biết dừng lại. Dừng không phải để trốn chạy, mà để lắng nghe chính mình. Như người lữ khách giữa sa mạc, nếu cứ đi mãi mà không dừng, nước sẽ cạn, sức sẽ mòn, và cuối cùng chẳng thể đến đâu. Nhưng nếu biết tìm một bóng cây để nghỉ chân, uống một ngụm nước, nhìn lại hướng đi, thì con đường phía trước lại sáng hơn, vững vàng hơn. Cuộc sống hiện đại khiến ta bị cuốn vào vòng xoáy của toan tính, của hơn thua, của những mục tiêu liên tục phải đạt. Và trong lúc ấy, tâm hồn ta cạn dần như giếng khô mùa hạn. Khi ta dừng lại, ta bắt đầu nhận ra rằng không có gì trong đời này thật sự cần phải gấp. Hoa vẫn nở dù ta không thúc giục, gió vẫn thổi dù ta không gọi tên. Biết dừng, biết buông, biết chấp nhận, đó là con đường mà Đức Phật chỉ ra để ta quay về với chính mình. Buông không có nghĩa là từ bỏ, mà là trả lại cho đời những gánh nặng không thuộc về ta. Chấp nhận không phải là cam chịu, mà là hiểu rằng mọi thứ đều có lý do để hiện diện, kể cả nỗi mệt mỏi. Khi ta học được cách lắng nghe tiếng nói của tâm, ta sẽ nhận ra rằng sự bình an chưa từng rời đi. Nó chỉ bị che khuất bởi lớp bụi của tham cầu và lo âu. Mỗi hơi thở, mỗi bước chân chậm lại đều có thể là một bài kinh nhỏ về sự sống. Chỉ cần ta chịu dừng, chịu thở, chịu lặng im một chút thôi, là đã bước được nửa đường về phía an nhiên rồi. Đời không bắt ta phải mạnh mẽ mọi lúc. Đôi khi chỉ cần biết ngồi xuống, đặt gánh nặng xuống bên hiên chiều, để tâm được nghỉ, để hồn được an, thì cũng đã là một hành động can đảm nhất mà một con người có thể làm. Khi tâm mệt, hãy nghỉ một chút, chứ đừng gục ngã. Bởi trong cuộc đời này, chẳng ai có thể mãi mạnh mẽ. Dù là người kiên cường nhất, cũng có lúc muốn ngồi xuống, tựa đầu vào một khoảng lặng, hít một hơi thật sâu và thở ra thật chậm, chỉ để biết rằng mình vẫn còn sống, vẫn còn cảm nhận được nhịp đập của con tim, dù có mỏi mệt đến đâu. Nhiều người vẫn nhầm lẫn giữa việc nghỉ ngơi và buông xuôi. Nghỉ là khi ta biết dừng lại để hồi phục. Buông xuôi là khi ta bỏ mặc tất cả. Giống như dòng sông chảy qua nhiều khúc quanh, có lúc nước xiết, có lúc lại phẳng lặng. Dòng sông không ngừng chảy, nhưng đôi khi nó cũng lắng lại để trong trẻo hơn, để soi rõ bóng mây, để chính mình được bình yên. Người cũng vậy, có những đoạn đời cần nghỉ, để lắng, để nhìn lại, để hiểu mình hơn. Chị Lan, một người công nhân may ở xưởng nhỏ ngoại ô, từng nghĩ rằng chỉ cần cố gắng là sẽ vượt qua mọi khó khăn. Ngày nào chị cũng làm việc quên ăn quên ngủ, tay khâu, mắt nhìn, đầu nghĩ đến khoản tiền thuê nhà, học phí của con, thuốc cho mẹ già. Mỗi đường kim mũi chỉ như một nhịp thở ngắn của cuộc đời. Chị sợ nghỉ, vì nghĩ là yếu đuối, là chậm chân trong cuộc mưu sinh vốn khắc nghiệt này. Thế rồi một ngày, cơ thể chị không còn chịu nổi. Cơn choáng ập đến, mắt hoa, tim nhói, tay buông rơi cây kim. Cả xưởng nhốn nháo, còn chị thì chỉ nghe tiếng ù ù bên tai, như tiếng gió thổi qua đồng cỏ mệt mỏi. Chị được đưa vào bệnh viện. Bác sĩ nói không có gì nghiêm trọng, chỉ là kiệt sức, chỉ là quá lâu rồi, chị chưa cho mình nghỉ. Nghe hai chữ kiệt sức, chị bật khóc. Không phải vì đau, mà vì nhận ra bấy lâu nay chị đã tự hành hạ chính mình bằng hai chữ cố gắng. Cố gắng đến mức quên ăn, quên ngủ, quên cả việc mỉm cười.
cố gắng đến mức tưởng rằng dừng lại một chút là thất bại. Nhưng trong khoảnh khắc ngồi lặng nhìn trần nhà trắng toát, chị mới hiểu ra, nghĩ không phải là yếu đuối, mà là một phần của hành trình. Giống như cây phải rụng lá để chờ mùa xuân đến, giống như bông hoa khép lại khi hoàng hôn buông xuống, để sáng mai lại nở rộ. Nghỉ ngơi không làm ta lùi bước, nó chỉ giúp ta lấy lại hơi thở để tiếp tục đi xa hơn. Khi tâm quá mệt, con người dễ sinh ra cảm giác bất lực. Mọi thứ xung quanh đều trở nên nặng nề. Tiếng nói của người thân cũng làm ta thấy phiền, cả nụ cười cũng trở nên gượng gạo. Nhưng nếu ta chịu ngồi xuống, hít vào thật sâu, thở ra thật chậm, lắng nghe chính mình, ta sẽ thấy tâm bắt đầu mềm lại. Cơn sóng trong lòng lặng dần như mặt hồ thôi gợn. Thiền không xa xôi như người ta vẫn nghĩ. Thiền là khi ta biết quay về với hơi thở của mình. Hít vào, ta biết ta đang hít vào. Thở ra, ta biết ta đang thở ra. Chỉ thế thôi mà tâm được an. Chỉ thế thôi mà bao muộn phiền bắt đầu tan chảy. Bởi vì khi ta thật sự sống trong từng hơi thở, ta không còn bị kéo đi bởi lo âu quá khứ hay nỗi sợ tương lai. Ta trở lại với giây phút hiện tại, nơi cuộc sống thật sự đang diễn ra. Nếu mỗi ngày giữa bộn bề, ta chỉ cần dành 5 phút để thở có ý thức, chỉ cần nhắm mắt, buông điện thoại, buông gánh lo, ta sẽ nhận ra có một khoảng không lặng lẽ trong lòng đang mở ra. Khoảng không đó chính là nơi tâm được nghỉ. Không cần đến chùa, không cần tìm núi cao, biển rộng. Chỉ cần ngồi yên nơi mình đang đứng, thả lỏng vai, buông hết gồng gánh, là đã bắt đầu hành trình quay về với chính mình. Nghĩ không có nghĩa là trốn tránh. Nghĩ là nhìn lại để biết mình đã đi qua những gì, đã gánh quá nặng ở đâu, đã tự làm khổ mình như thế nào. Nhiều người sống như đang chạy đua với cuộc đời, càng chạy càng mệt càng sợ bị tụt lại. Nhưng đôi khi, người dừng lại nghỉ ngơi mới là người đi xa nhất, bởi họ biết tiết kiệm sức, biết lắng nghe nhịp thở của chính mình. Nếu một buổi chiều nào đó, bạn cảm thấy mọi thứ đều quá sức, hãy tự cho phép mình dừng lại. Không cần làm gì to tát, chỉ cần pha một tách trà, ngồi bên hiên nhà, nhìn mây trôi, nghe tiếng gió, cảm nhận từng nhịp tim, từng hơi thở, từng chuyển động nhỏ bé trong lòng. Đó chính là khi tâm đang được chữa lành. Cuộc đời không đòi hỏi ta lúc nào cũng phải tiến về phía trước. Có những lúc chỉ cần đứng yên mà không ngã đã là bản lĩnh rồi. Có những đoạn đường dừng lại để lau mồ hôi, để ngắm nhìn phong cảnh xung quanh, không phải là mất thời gian, mà là đang sống thật với chính mình. Một người biết nghỉ ngơi đúng lúc là người biết thương mình. Một người biết thương mình là người đủ sức thương người khác. Bởi chỉ khi lòng ta không còn rối bời, ta mới có thể mở lòng ra với thế giới. Như chị Lan sau khi hồi phục, chị không còn làm việc đến kiệt sức nữa. Mỗi buổi sáng, chị dành 10 phút để ngồi yên, hít thở nhẹ, nghe tiếng chim ngoài hiên, cảm nhận nhịp thở của chính mình. Công việc vẫn còn đó, cuộc sống vẫn chẳng dễ dàng hơn, nhưng tâm chị thì khác. Không còn hối hả, không còn căng cứng. Chị hiểu rằng chỉ cần mình bình an, thì dù giông gió ngoài kia vẫn có thể mỉm cười. Trong đời, ai cũng có lúc phải học bài học của việc dừng lại. Dừng để nhìn thấy con đường mình đang đi. Dừng để biết lòng mình đang ở đâu. Dừng để nhận ra rằng chẳng có điều gì quý hơn một tâm hồn an ổn. Nếu tâm quá mệt, đừng ép nó phải mạnh mẽ. Cũng đừng cố tỏ ra ổn khi lòng đang vụn vỡ. Hãy ngồi xuống, thở, để từng nhịp thở cuốn trôi đi mỏi mệt. Hãy để lòng được nghỉ, như cánh chim tìm về tổ, như dòng sông trở lại nơi nguồn. Có khi, chính lúc ta ngừng chạy, ta mới thấy mình thật sự đang sống. Có khi, chính trong khoảnh khắc dừng lại, ta mới nghe được tiếng thì thầm của tâm hồn, rằng mình cần được yêu thương, cần được an, cần được sống một đời không phải để gồng gánh, mà để cảm nhận. Và rồi, khi đã nghĩ đủ, khi tâm đã lắng, ta lại có thể bước đi, nhẹ hơn, vững vàng hơn, an nhiên hơn. Bởi ta hiểu, không có con đường nào chỉ toàn những chặng tiến lên. Phải có những lần dừng lại, những khúc quanh, những phút thở dài, thì hành trình ấy mới thật là hành trình của một con người đang học cách sống. Khi tâm mệt, hãy nghỉ, chứ đừng gục ngã. Bởi nghỉ là để đứng dậy, là để đi tiếp,
bằng một tâm hồn trong trẻo hơn, bằng một hơi thở an lành hơn. Và khi ta biết dừng lại đúng lúc, chính là khi ta đang tiến gần hơn đến bình an thật sự trong đời. Khổ đau không đến từ sự việc, mà đến từ cách ta nhìn sự việc. Phật từng dạy rằng, tâm tịnh thì thế giới tịnh, và nếu tâm không bình, thì cho dù mọi thứ ngoài đời trôi qua êm ả, cũng thấy sóng gió trong lòng. Thế nên, mỗi nỗi khổ, mỗi phiền não đều bắt nguồn từ cách ta cảm nhận, cách ta gán ghép, cách ta phán xét, cách ta nhìn vào thế giới bằng đôi mắt phiền muộn. Khi hiểu được điều này, con người mới có thể nhận ra rằng thay đổi không cần bắt đầu từ hoàn cảnh, mà bắt đầu từ chính tâm mình. Minh, một chàng sinh viên, từng nghĩ rằng thất bại là thứ trừng phạt dành cho những người kém cỏi. Mỗi lần kết quả học tập không như mong muốn, Minh cảm thấy mình vô dụng, tủi hổ và muốn trốn tránh mọi người. Những ngày đó, gương mặt Minh lúc nào cũng ảm đạm, và nỗi oán hận dường như chiếm trọn tâm hồn cậu. Cậu oán trách giáo viên, oán trách bạn bè, oán trách hoàn cảnh, thậm chí oán trách cả bản thân. Vì sao mình không đủ giỏi, không đủ may mắn? Nhưng rồi, một buổi sáng, Minh chợt nhận ra điều gì đó rất nhỏ nhưng sâu sắc. Mỗi khi cậu soi gương, khuôn mặt cứ u sầu như vậy, chính là cậu đang nuôi dưỡng nỗi đau của mình. Cậu bắt đầu thử một cách khác. Thay vì soi gương và cau mày, Minh hít một hơi thật sâu, mỉm cười với chính mình, tự nhủ rằng thất bại hôm nay không định nghĩa con người tôi. Cậu nhận ra rằng nếu mình tiếp tục oán trách, tiếp tục nhìn sự việc bằng con mắt tiêu cực, khổ đau sẽ theo chân mãi. Nhưng nếu cậu thay đổi góc nhìn, nếu cậu nhìn vào thất bại bằng lòng biết ơn vì bài học, cậu sẽ thấy mình trưởng thành hơn, mạnh mẽ hơn và sống bình an hơn. Khó khăn trong đời sống không phải là kẻ thù, chúng chỉ là phép thử, chỉ là gương soi để ta thấy tâm mình ra sao. Khi ta nhìn nó bằng oán giận, nó trở nên nặng nề. Khi ta nhìn bằng chánh niệm và biết ơn, nó trở nên nhẹ nhàng, thậm chí trở thành động lực để ta tiến lên. Chính trong việc chuyển hóa cái nhìn, khổ đau mới dần tan biến. Hãy thử tưởng tượng mỗi khoảnh khắc của cuộc đời như một bức tranh, và mỗi cách ta nhìn là một chiếc kính màu khác nhau. Nếu ta đeo kính màu tối, mọi cảnh vật trở nên u ám. Nếu ta đổi sang chiếc kính trong suốt hoặc màu sáng, những chi tiết tưởng như tầm thường lại rực rỡ và đáng quý. Khổ đau cũng như vậy. Khi ta soi nó qua lăng kính oán trách, nó trở thành gánh nặng. Khi ta soi nó bằng lòng biết ơn, bằng sự chấp nhận, nó trở thành bài học, thành cơ hội để tâm hồn lớn lên. Minh từng kể, những buổi sáng đầu tiên khi thử tập mỉm cười trước gương, cậu cảm thấy khó chịu, khuôn mặt vẫn nhăn nhó và tâm vẫn còn nhiều suy nghĩ tiêu cực. Nhưng chỉ cần giữ thói quen này vài phút mỗi ngày, dần dần cậu nhận ra một điều lạ lùng. Nỗi u sầu bắt đầu vơi đi. Những cảm giác bực bội khi nhìn người khác thành công không còn quá nặng nề. Thay vào đó là một sự thấu hiểu sâu sắc rằng mỗi người đều có con đường riêng, và thất bại hôm nay là một phần của hành trình dài mà không ai đi lặp lại hoàn toàn giống ai. Thực hành chuyển hóa cái nhìn không phải việc một sớm một chiều. Nó giống như gieo hạt trong đất, chăm sóc bằng niềm kiên nhẫn và để nó lớn lên theo nhịp sống tự nhiên. Cần phải nhận diện mọi suy nghĩ tiêu cực, quan sát chúng mà không phản ứng vội, rồi từ từ buông bỏ, thay bằng những suy nghĩ thiện lành, bằng lòng biết ơn. Khi nhìn thấy thất bại, thay vì gồng mình chống trả, ta có thể tự nhủ rằng đây là bài học, là cơ hội để trưởng thành. Khi thấy người khác thành công, thay vì ghen tị, ta có thể học hỏi và mỉm cười chúc phúc. Mỗi lần như vậy, tâm ta được trong sáng hơn, phiền não vơi đi một chút và niềm vui nảy nở một chút. Có một ngày Minh nhận ra rằng cái nhìn tiêu cực đã theo cậu quá lâu. Nó chiếm lĩnh mọi cảm xúc, mọi quyết định, mọi giây phút của cuộc sống. Khi thay đổi, cảm giác như mở một cánh cửa đã lâu khóa chặt. Bên ngoài, thế giới vẫn là thế giới cũ, bài kiểm tra vẫn còn đó, áp lực vẫn chưa biến mất. Nhưng bên trong Minh, tâm hồn cậu khác hẳn. Nó nhẹ nhàng, rộng mở, và cậu cảm thấy yên bình lạ thường. Nhìn khổ đau không phải là sự trừng phạt, mà là cơ hội để học cách yêu thương chính mình và người khác. Khi chúng ta không bị cuốn vào cảm giác oan nghiệt, không tìm kiếm lỗi lầm để oán hận, ta mới thấy rõ rằng
Mỗi trải nghiệm đều là quà tặng. Dẫu trải qua thất bại, dẫu trải qua mất mát, dẫu trải qua những ngày u tối, vẫn luôn có ánh sáng mờ ảo dẫn đường. Ánh sáng đó chính là sự hiểu biết, lòng biết ơn và khả năng mỉm cười giữa bão giông. Sức mạnh của việc thay đổi góc nhìn còn thể hiện rõ trong những chi tiết nhỏ. Một lời cảm ơn, một cái nhìn bao dung, một nụ cười với chính mình hay với người khác đều tạo nên sự khác biệt. Những hành động tưởng chừng nhỏ bé ấy có thể phá tan chuỗi phiền não và mở ra cánh cửa để tâm tịnh. Khi mình biết nhìn thất bại bằng lòng biết ơn, cậu học được rằng những khó khăn chính là cơ hội để rèn luyện kiên nhẫn, học cách chấp nhận và trưởng thành. Khi nhìn những thành công của người khác bằng niềm vui thay vì ganh tị, cậu nhận ra mối quan hệ không còn bị ràng buộc bởi cảm xúc tiêu cực mà trở nên êm đềm và sâu sắc hơn. Cuộc sống vốn không thiếu thử thách và mỗi người đều sẽ gặp những khoảnh khắc tưởng chừng như chịu không nổi. Nhưng Phật đã dạy, khổ đau không là định mệnh mà là cách ta phản ứng với định mệnh. Khi ta chuyển hóa cách nhìn, ta chuyển hóa cả trải nghiệm. Thay vì oán trách, ta biết ơn. Thay vì ghét bỏ, ta học cách bao dung. Thay vì nhấn chìm trong sợ hãi, ta bước đi nhẹ nhàng và bình an hơn. Mình hiểu rằng thay đổi góc nhìn không chỉ là kỹ thuật tinh thần mà là cách sống. Nó ảnh hưởng đến từng lời nói, từng hành động, từng nhịp tim. Nó làm dịu mọi xung đột, xoa dịu mọi nỗi đau và mở ra khoảng không để hạnh phúc nảy mầm. Mỗi khi cậu bước vào một tình huống khó khăn, thay vì phản ứng theo thói quen, cậu dừng lại, hít một hơi thật sâu và tự hỏi, nếu nhìn từ góc độ khác, điều này có thể dạy tôi điều gì? Và thường thì câu trả lời xuất hiện nhẹ nhàng và rõ ràng như ánh bình minh len qua cửa sổ. Tâm có thể như mây, lúc trôi bồng bềnh, lúc cuốn gió dữ dội. Thế nhưng khi ta biết cách quan sát mà không bị cuốn đi, mây không còn làm mưa bão trong lòng. Ta nhận ra rằng khổ đau không phải sự trừng phạt mà là lời nhắc nhở, là cơ hội để ta luyện tập tâm tĩnh lặng và nhìn đời bằng con mắt sáng. Minh từng kể lại rằng một lần thất bại nặng nề khiến cậu muốn bỏ học. Nhưng thay vì để cảm giác u sầu chiếm lĩnh, cậu thử mỉm cười và nói lời biết ơn với chính mình. Cậu cảm nhận được rằng ngay cả trong thất bại vẫn có điều gì đó đáng trân trọng, vẫn có bài học để học, vẫn có cơ hội để trưởng thành. Chỉ khi cậu thay đổi cách nhìn, tất cả đều khác. Thế giới không đổi, nhưng tâm cậu đã tịnh. Chuyển hóa cái nhìn tiêu cực là một quá trình liên tục. Mỗi ngày ta sẽ gặp nhiều thử thách, nhiều mâu thuẫn, nhiều nỗi đau. Nhưng khi ta biết soi mình trong gương tâm, biết dừng lại để thở, biết nở nụ cười với chính mình, biết ơn những gì đang có, ta sẽ thấy mọi thứ trở nên nhẹ nhàng hơn. Khổ đau không còn là thứ trừng phạt mà là cơ hội để ta học cách sống, cách yêu thương và cách bình an. Cuộc đời không hứa hẹn sự trọn vẹn, nhưng hứa hẹn cơ hội để chuyển hóa. Khi mắt ta nhìn bằng oán giận, lòng ta nặng nề. Khi mắt ta nhìn bằng lòng biết ơn, tâm ta nhẹ nhàng. Khi mắt ta nhìn bằng từ bi, thế giới quanh ta dường như cũng dịu dàng. Mình đã học được điều đó, và từ thất bại, cậu bước ra với một nụ cười bình an, với lòng biết ơn cho từng trải nghiệm, dù khó khăn hay dễ chịu. Và như vậy, nếu bạn cũng học được cách chuyển hóa cái nhìn, bạn sẽ thấy khổ đau không phải là sự trừng phạt mà là cơ hội. Cơ hội để hiểu mình, yêu thương mình, trân trọng những gì đang có và nhìn thế giới bằng đôi mắt trong trẻo, dịu dàng và tĩnh lặng. Hãy mỉm cười, biết ơn và cho phép tâm mình được bình an. Bởi khi tâm bình an, cả thế giới sẽ tĩnh lặng theo. Khổ là điều không ai có thể tránh khỏi, và Phật đã chỉ ra con đường để hiểu và chuyển hóa khổ đau qua tứ diệu đế. Khổ có mặt ở mọi nơi, trong mọi sự kiện và mọi mối quan hệ. Nhưng khổ không hoàn toàn nằm ở bên ngoài, mà phần lớn xuất phát từ cách ta chống lại nó. Mũi tên thứ nhất là đau khổ tự nhiên khi sự việc xảy ra. Nhưng mũi tên thứ hai, nỗi khổ thật sự, lại chính là sự kháng cự, là oán hận, là chống đối bên trong tâm mình. Khi ta cố níu, cố đè, cố quên, thì khổ đau kéo dài và sâu hơn. Nhưng nếu biết chấp nhận thực tại vô thường, tâm sẽ dịu lại và nỗi đau không còn đè nặng nữa. Bà Hương,
Một người mẹ ở vùng quê từng phải trải qua nỗi đau tưởng chừng không thể chịu nổi khi đứa con duy nhất ra đi quá sớm. Ngày ấy, bà gào khóc, than thở, cả người như rơi vào hố sâu của mất mát, cảm giác trống rỗng khắp cơ thể, không còn gì để bám víu. Những ngày tháng đầu, bà cố gắng quên đi nỗi đau, trốn tránh những nơi nhắc nhớ đến con, nhưng nhận ra rằng nỗi nhớ không hề biến mất, trái lại, nó càng lớn dần, càng đè nặng trên tim. Bà không thể dùng sức mạnh hay ý chí để xóa bỏ ký ức ấy, cũng không thể ép tâm mình quên đi tình thương sâu nặng. Một hôm, sau những ngày dài vật vã, bà Hương ngồi yên, hít sâu từng hơi thở, nhìn hình ảnh con trong tấm ảnh cũ và nhận ra rằng nỗi đau không phải để trừng phạt, mà là một phần của tình yêu, một phần của cuộc sống vô thường. Bà cho phép mình nhớ, cho phép mình thương, và dần dần chuyển hóa nỗi đau thành lòng từ, sự hiểu biết rằng sinh tử là quy luật, con người đến rồi đi, và tình yêu không mất đi khi hình hài tan biến. Thay vì chống lại nỗi đau, bà chấp nhận nó, để nỗi đau trở thành nhịp cầu dẫn bà đến sự bao dung, đến sự an yên trong tâm hồn. Chấp nhận vô thường không có nghĩa là buông xuôi, không phải là đầu hàng, mà là thấu hiểu, là nhìn nhận sự thật của đời sống một cách trọn vẹn, không thêm thắt, không phản kháng. Khi ta kháng cự, đau khổ nhân lên, nhưng khi ta nhìn thẳng, cảm nhận đầy đủ mà không kìm nén, thì khổ đau trở nên nhẹ nhàng hơn. Như dòng sông trôi, khi gặp đá ngầm, nước không chống cự, vẫn chảy qua, uốn lượn và tiếp tục hành trình. Con người cũng vậy, chấp nhận vô thường là để tâm như nước, lắng và mượt, mà không bị gập ghềnh làm gục ngã. Trong đời sống hàng ngày, vô thường hiện diện trong từng hơi thở, từng mối quan hệ, từng khoảnh khắc vui buồn. Người thân ra đi, sức khỏe suy giảm, công việc thất bại, tiền bạc tiêu tan, mọi thứ luôn biến đổi. Khi ta không chấp nhận, kháng cự bằng sự than van, oán hận hay lo lắng, khổ đau nhân lên. Nhưng nếu ta nhìn sự việc như nó đang là, chấp nhận dòng đời với tất cả đổi thay, ta sẽ thấy mình vẫn còn đứng vững, vẫn còn thở, vẫn còn khả năng yêu thương và mỉm cười. Bà Hương sau thời gian dài đã học cách chăm sóc tâm mình, không cố quên con, nhưng cũng không bị nỗi nhớ nhấn chìm. Mỗi sáng, bà ngồi nơi hiên nhà, thở chậm, mỉm cười khi nhớ về con, và cảm nhận tình thương ấy len lỏi khắp cơ thể, trở thành sức mạnh. Khi nhìn lại, bà nhận ra rằng chính nhờ chấp nhận nỗi đau, bà mới biết bao dung với chính mình và với mọi người xung quanh. Thay vì sống trong hận thù hay tuyệt vọng, bà sống với sự hiểu biết, với lòng thương và sự tĩnh lặng. Chấp nhận thực tại vô thường là bài học của tứ diệu đế và là con đường để diệt khổ. Nhận ra rằng khổ là quy luật, vô thường là chân lý, ta không bị mắc kẹt trong cảm giác bất lực. Mỗi nỗi đau là một cơ hội để ta rèn luyện tâm, để buông bớt những ham muốn vô ích, để hiểu rằng không gì tồn tại mãi mãi và mọi thứ đều thay đổi. Khi ta nhìn nhận điều này, khổ đau không còn là gông cùm, mà trở thành chất liệu để tâm hồn lớn lên, trưởng thành và an yên. Nhiều người chạy trốn nỗi đau bằng công việc, bằng những thú vui, bằng sự bận rộn, nhưng chạy càng nhanh, nỗi đau càng theo sát. Chỉ khi dừng lại, nhìn thẳng, hít sâu, thở chậm, ta mới thấy sự thật rõ ràng. Nỗi đau không biến mất, nhưng ta không còn sợ hãi nó, không còn để nó chi phối. Khi bà Hương chấp nhận nỗi đau mất con, bà không mất đi tình thương, mà tình thương ấy càng tinh khiết, trở thành sức mạnh để sống và yêu thương tiếp. Chấp nhận vô thường cũng đồng nghĩa với học cách sống trong giây phút hiện tại. Khi nhìn thấy sự thay đổi, ta không phẫn nộ, không than trách, mà nhìn nó bằng lòng bao dung và hiểu biết. Tâm bình an khi ta buông kháng cự, khi ta không tìm cách kiểm soát mọi thứ, khi ta để cho dòng đời chảy qua mà không cưỡng cầu. Như cơn gió thổi qua cánh đồng, không cưỡng lại, không bám giữ, chỉ nhẹ nhàng qua đi, để lại không gian tĩnh lặng. Khổ đau là giáo viên, vô thường là quy luật, và chấp nhận là cách để tâm không còn bị thương tổn. Khi ta học được điều này, mọi mất mát trở thành bài học, mọi thay đổi trở thành trải nghiệm, mọi nỗi đau trở thành chất liệu để yêu thương. Bà Hương từ nỗi đau mất, con đã học cách nhìn đời bằng con mắt khác, biết trân trọng từng phút giây còn lại,
biết yêu thương mọi người quanh mình và biết rằng dù có mất mát vẫn luôn có thể bình an. Chấp nhận vô thường không làm ta yếu đuối mà làm ta vững vàng. Khi ta không còn chống lại sự thay đổi, tâm ta như mặt hồ lặng, phản chiếu mọi cảnh vật mà không bị xáo động. Khi ta buông kháng cự, ta buông đi cả oán giận, buông đi cả nỗi sợ, buông đi cả những ham muốn không cần thiết. Từ đó an yên nảy mầm và tâm ta trở nên tự tại. Cuộc đời là dòng chảy liên tục, không ai có thể giữ lại phút giây, không ai có thể níu kéo người thân, sức khỏe hay tài sản. Khi ta chấp nhận điều này, mọi mất mát không còn là gánh nặng mà là lời nhắc nhở để ta sống sâu hơn, yêu thương nhiều hơn và trân trọng từng khoảnh khắc. Bà Hương đã học được rằng ngay cả khi con mất, tình thương vẫn còn, và tình thương ấy đủ lớn để làm dịu mọi nỗi đau khác. Sự chấp nhận vô thường còn giúp ta nhìn thấy mối liên kết giữa mọi thứ. Khi ta hiểu rằng sinh tử, vui buồn, thành bại đều là quy luật, ta không còn nhìn thế giới bằng đôi mắt sợ hãi hay oán hận, mà bằng lòng từ bi và trí tuệ. Khổ đau không còn là kẻ thù, mà là chất liệu để tâm hồn trưởng thành, để yêu thương không điều kiện và để sống với sự bình an sâu sắc. Mỗi người đều có những bà Hương trong đời mình, những nỗi đau tưởng như không thể vượt qua. Nhưng khi ta học cách chấp nhận, khi ta buông kháng cự, khi ta nhìn thẳng sự thật mà không sợ hãi, ta sẽ thấy nỗi đau chuyển hóa. Nó không mất đi, nhưng không còn găm chặt vào tâm ta nữa. Ta có thể sống, yêu thương và mỉm cười giữa vô thường, giữa đổi thay, giữa mất mát và trưởng thành. Chấp nhận vô thường là một hành trình, không phải ngày một ngày hai, mà là từng khoảnh khắc, từng hơi thở, từng trải nghiệm. Khi nhìn thấy sự mất mát, đừng chống lại, đừng trốn tránh, hãy thở sâu, nhìn thẳng và để tâm mình lắng. Khi nhìn thấy sự thay đổi, đừng phẫn nộ, đừng oán trách, hãy nhận diện và chấp nhận. Khi nhìn thấy nỗi đau, đừng trốn chạy, đừng dập tắt, hãy ôm trọn và chuyển hóa bằng tình thương. Bà Hương đã sống như vậy, và từ nỗi đau mất con, bà tìm thấy an yên. Tình thương không mất, nỗi nhớ không còn gánh nặng, và tâm bà trở nên rộng mở. Chấp nhận vô thường không làm bà yếu đi, mà làm bà trở nên mạnh mẽ hơn, sâu sắc hơn và tự tại hơn. Đây chính là con đường để buông kháng cự và tìm đến tâm an, để nhận ra rằng ngay cả trong mất mát vẫn có thể sống, vẫn có thể yêu thương và vẫn có thể mỉm cười. Khi học được bài học này, mỗi chúng ta sẽ thấy vô thường không đáng sợ, mất mát không còn là gông cùm, và khổ đau không phải là sự trừng phạt. Nó chỉ là cơ hội để ta trưởng thành, để yêu thương sâu hơn và để sống với một tâm hồn tự tại và bình an. Bởi khi tâm an, mọi thứ quanh ta cũng trở nên nhẹ nhàng, và chúng ta sẽ bước đi giữa đời với lòng rộng mở, biết chấp nhận và biết buông kháng cự để tâm mình thực sự an. Hạnh phúc không nằm ở những gì ta nắm giữ, mà ở chỗ ta biết dừng lại, biết đủ, biết dừng đôi chân, dừng tâm trí để nhìn ra rằng cuộc đời không cần phải tất cả, và giàu có nhất không phải là người có nhiều, mà là người biết hài lòng với đủ đầy. Càng muốn nhiều, lòng càng nặng nề, càng lo sợ mất mát, và chính nỗi sợ đó làm cho tâm hồn không bao giờ được bình an. Khi ta biết đủ, ta sẽ thấy rằng niềm vui đơn giản, thanh nhẹ, không phụ thuộc vào vật chất hay địa vị, và sự an nhiên dần dần len vào từng nhịp sống, như hơi thở nhẹ, như ánh sáng bình minh xuyên qua cửa sổ. Ông Lâm, một giám đốc về hưu, từng có tất cả những gì người đời thường ao ước: danh vọng, tiền bạc, quyền lực và một cuộc sống mà người khác nhìn vào đều ngưỡng mộ. Nhưng trong lòng ông, niềm vui ấy không trọn vẹn, bởi nỗi lo sợ mất mát luôn bám theo như bóng tối. Mỗi sáng thức dậy, ông cảm thấy gánh nặng vô hình trên vai, công việc chất đống, trách nhiệm dày đặc, và lòng không bao giờ thực sự tĩnh lặng. Ngay cả khi đã đạt được đỉnh cao của sự nghiệp, ông vẫn thấy mình thiếu thốn, thiếu thời gian cho chính mình, thiếu khoảnh khắc bình an, thiếu cả niềm vui đơn giản. Khi về hưu, ông Lâm bắt đầu học cách sống khác đi. Không còn những áp lực về công việc, không còn phải chạy theo thành tích hay kỳ vọng của người khác. Ông dần dần nhận ra rằng hạnh phúc không đến từ việc làm ra bao nhiêu tiền, mà đến từ cách ông nhìn cuộc đời.
Ông tìm thấy niềm vui trong những điều rất nhỏ: một tách trà buổi sáng, tiếng chim ngoài cửa sổ, nụ cười của người thân, và cả sự yên lặng khi ngồi bên hiên nhà. Từng hơi thở của ông trở nên quan trọng hơn, từng khoảnh khắc hiện tại trở thành diệu kỳ. Và ông nhận ra rằng sống để làm, để đạt được, để so sánh chỉ làm cho tâm hồn mệt mỏi. Còn sống, để cảm nhận mới thực sự là giàu có. Biết đủ là trí tuệ của người thông thái, và nó không đến từ việc có bao nhiêu, mà từ việc biết dừng lại đúng lúc. Khi muốn ít, tâm được nhẹ. Khi biết đủ, ta không bị chi phối bởi tham lam hay ganh ghét, không bị kéo vào những lo âu vô hình. Ta sẽ thấy những điều đơn giản trở nên quý giá, và từng giây phút bình thường cũng mang lại niềm vui tinh khiết. Khi muốn ít, ta không còn nhìn đời bằng đôi mắt sợ hãi, không còn tính toán chi ly, không còn bị gánh nặng của ước vọng đè nặng. Cuộc đời có thể được đơn giản hóa khi ta biết buông bỏ những điều vô ích. Không phải từ bỏ tất cả, mà là chọn lọc, là nhận ra điều nào cần thiết, điều nào chỉ làm tâm ta thêm rối. Ông Lâm từng dành nhiều năm sống trong guồng quay không ngừng nghỉ, nhưng giờ đây ông buông những cuộc gặp gỡ vô bổ, buông những lo lắng về việc người khác nghĩ gì, buông những áp lực không thuộc về mình. Bằng cách sống có chọn lọc, ông để tâm hồn rộng mở hơn và cảm nhận thế giới bằng sự thanh thản, an nhiên mà trước đây chưa từng có. Thiền trong một tách trà trở thành nghi lễ giản dị nhưng sâu sắc. Ông ngồi bên cửa sổ, nâng tách trà lên, hít vào hương trà, thở ra, cảm nhận từng hương vị, từng hơi nóng, từng nhịp thở của mình. Trong khoảnh khắc ấy, mọi lo âu về tiền bạc, về trách nhiệm, về so sánh đều tan biến. Chỉ còn lại ông và tách trà, và thế giới hiện ra đơn giản, rõ ràng và êm dịu. Thiền không cần cao xa, không cần nghi lễ, chỉ là sống trọn vẹn với giây phút hiện tại và biết rằng đủ là hạnh phúc. Ông Lâm từng nói rằng khi muốn ít, lòng mới rộng. Khi biết đủ, tâm mới an. Khi dừng lại, ta mới nhận ra rằng cuộc đời không phải là chuỗi những thành tích, mà là chuỗi những trải nghiệm, những phút giây trôi qua. Và chính những điều tưởng như nhỏ bé lại trở thành giàu có nhất. Người biết dừng lại trước tham lam, trước đua tranh, trước những lo lắng vô ích chính là người giàu có nhất. Không giàu bằng tiền bạc, mà giàu bằng tâm hồn, giàu bằng bình an, giàu bằng sự tự tại. Trong đời sống hàng ngày, khi nhìn thấy người khác có nhiều hơn, ta dễ sinh lòng ganh tị, dễ muốn sở hữu thêm, muốn nhiều hơn. Nhưng khi nhìn bằng con mắt biết đủ, ta sẽ thấy rằng mình đã có quá nhiều, và những điều nhỏ bé cũng đủ khiến tâm hồn vui tươi. Biết đủ không làm ta thụ động, không làm ta không nỗ lực, mà làm ta biết trân trọng từng bước đi, từng thành quả, từng hơi thở, và biết dừng lại đúng lúc để không bị cuốn vào vòng xoáy bất tận của so sánh và tham vọng. Ông Lâm học được rằng giàu có nhất không phải là người có mọi thứ, mà là người có đủ tình thương, đủ sự bình an, đủ niềm vui đơn giản, và đủ trí tuệ để thấy rằng cuộc đời không cần tất cả, chỉ cần biết đủ. Khi biết đủ, nỗi lo về mất mát tan biến. Khi biết đủ, niềm vui không còn phụ thuộc vào điều bên ngoài. Và khi biết đủ, tâm hồn nhẹ nhàng như cánh chim, tự do như dòng sông. Sống có chọn lọc cũng giống như dọn dẹp nhà cửa, bỏ đi những vật vô ích, giữ lại những gì cần thiết. Tâm cũng vậy, khi ta buông những lo lắng vô nghĩa, buông những so đo, buông những tham vọng không thuộc về mình, ta mới thấy không gian tâm rộng mở, mới thấy bình yên len lỏi vào từng khoảnh khắc. Ông Lâm từ chỗ chạy theo quyền lực và tiền bạc, giờ đây biết cười nhẹ với những điều giản đơn, biết cảm ơn những phút giây bình thường, và nhận ra rằng hạnh phúc không ở ngoài kia, mà ngay trong chính mình. Trí tuệ của biết đủ không phải là sự từ bỏ tất cả, mà là sự hiểu biết giá trị thực sự của cuộc đời. Khi biết đủ, ta không còn bị chi phối bởi vật chất hay danh vọng, không còn bị cuốn vào vòng xoáy so sánh, và không còn sống trong sợ hãi mất mát. Ông Lâm nhận ra rằng mỗi sáng thức dậy, ngắm ánh nắng chiếu qua tán cây, hít một hơi thật sâu, nhấp một ngụm trà và mỉm cười với chính mình là giàu có, là hạnh phúc, là trọn vẹn hơn bất cứ lúc nào trong sự nghiệp. Cuộc sống đơn giản, thanh nhẹ, không đồng nghĩa với thiếu thốn hay bỏ lỡ cơ hội.
mà là học cách buông bớt, chọn lọc và sống trong hiện tại. Khi buông những điều vô ích, ta có không gian để yêu thương, để cảm nhận, để an nhiên. Khi sống có chọn lọc, ta không còn bị phân tâm bởi những thứ không quan trọng, và từng khoảnh khắc trôi qua đều trở thành quà tặng. Ông Lâm từ cuộc sống bận rộn, áp lực, giờ đây tìm thấy sự bình an trong từng hơi thở, từng ly trà và từng nụ cười. Hạnh phúc của con người không đo bằng số lượng, mà đo bằng chất lượng của trải nghiệm và sự bình an trong tâm hồn. Khi biết đủ, ta không còn sống trong nỗi sợ hãi mất mát, không còn sống trong sự ganh tị hay so đo, mà sống với lòng biết ơn và sự trân trọng. Khi biết đủ, sự giàu có trở thành điều hiển nhiên, không phải của cải, mà là tâm tĩnh lặng, niềm vui nhẹ nhàng và sự tự tại. Ông Lâm từng nói rằng, mỗi ngày khi nhấp một ngụm trà, khi nghe tiếng chim hót ngoài hiên, khi nhìn ánh sáng chiếu qua lá cây, ông nhận ra rằng mình đã quá giàu có. Không giàu về tiền bạc, không giàu về danh vọng, mà giàu về tâm hồn, giàu về sự an nhiên, giàu về khả năng mỉm cười với đời sống và với chính mình. Từ chỗ chạy theo mọi thứ bên ngoài, ông đã chuyển sang sống để sống, sống để cảm nhận, sống để biết đủ. Và chính nhờ đó, cuộc đời trở nên trọn vẹn, nhẹ nhàng và viên mãn. Cuộc đời có thể phức tạp, nhưng trí tuệ của biết đủ làm cho cuộc sống đơn giản. Khi ta học cách buông bớt những lo lắng không cần thiết, học cách từ bỏ những ham muốn không thuộc về mình, và học cách trân trọng những gì đang có, tâm hồn trở nên rộng mở, thanh thản và an nhiên. Ông Lâm đã trải nghiệm điều này, và từ đó, niềm vui không còn phụ thuộc vào điều gì bên ngoài, mà phụ thuộc vào khả năng sống trọn vẹn, mỉm cười và biết đủ. Biết đủ không phải là sự tĩnh lặng thụ động, mà là trí tuệ. Nó giúp ta chọn lựa điều gì quan trọng, điều gì cần thiết và điều gì chỉ làm tâm mệt mỏi. Nó giúp ta sống nhẹ nhàng, nhìn đời bằng con mắt thanh thản và sống với từng khoảnh khắc trọn vẹn. Ông Lâm từ một người chạy theo danh vọng và tiền bạc đã trở thành người biết dừng lại, biết trân trọng, biết sống đơn giản và tìm thấy thiện trong ly trà, sự bình an trong từng hơi thở và hạnh phúc trong tâm biết đủ. Khi tâm biết đủ, mọi so đo, mọi tham vọng, mọi sợ hãi tan biến và cuộc đời trở nên nhẹ nhàng hơn, tĩnh lặng hơn. Hạnh phúc không còn là điều phải tìm kiếm, mà hiện hữu ngay trong từng phút giây, từng hơi thở, từng khoảnh khắc bình thường mà quý giá. Ông Lâm đã nhận ra rằng giàu có nhất chính là người biết dừng lại, biết buông bớt, biết đủ, và nhờ đó tâm hồn thực sự được tự do, nhẹ nhàng và an nhiên giữa đời sống vô thường. Thất bại là điều mà không ai tránh khỏi. Nó là một phần tự nhiên trong dòng chảy cuộc đời, như những con sóng vỗ bờ, không ngừng, không thiên vị. Người ta thường sợ thất bại, né tránh nó, trách móc hoàn cảnh hay người khác. Nhưng thật ra thất bại chính là người thầy tận tụy, dạy cho ta những bài học quý giá mà thành công đôi khi không thể mang lại. Khi đứng trước thất bại, nhiều người cảm thấy ngỡ ngàng, sợ hãi hoặc đau đớn. Nhưng nếu biết nhìn lại, biết cúi xuống nhặt viên đá rơi giữa đường, ta sẽ thấy rằng mỗi thất bại đều mang trong nó hạt giống của trí tuệ và trưởng thành. Tuấn là một chàng trai trẻ đầy nhiệt huyết, vừa khởi nghiệp chưa lâu, tin tưởng tuyệt đối vào đối tác làm ăn. Anh bỏ ra tâm huyết, công sức và cả niềm tin, nhưng cuối cùng mọi thứ tan vỡ. Đối tác lừa gạt, tiền bạc thất thoát, dự án sụp đổ, và Tuấn cảm thấy như mình đứng giữa đống tro tàn, lòng đầy thất vọng và uất hận. Ngày đầu tiên, sau khi biết sự thật, anh chỉ muốn trốn tránh, muốn chôn vùi nỗi đau. Nhưng cảm giác đó càng kéo dài, càng làm tâm hồn anh thêm rối bời. Một buổi sáng, Tuấn ngồi lặng trên bậc thang, hít sâu một hơi và nhận ra rằng nỗi đau không đến từ kẻ lừa gạt, mà đến từ tâm yếu đuối, từ niềm tin chưa được trọn vẹn trong chính mình. Anh hiểu rằng nếu để thất bại chi phối, anh sẽ không học được gì, sẽ không đứng dậy được, và sẽ tiếp tục đi trên con đường lặp lại những sai lầm cũ. Thay vì oán trách, anh bắt đầu nhìn thẳng vào thất bại, cúi xuống nhặt từng viên đá rơi vỡ, ghi nhớ bài học và cho tâm mình một cơ hội để tĩnh lặng. Thất bại dạy ta cách kiên nhẫn, dạy ta nhìn thấu bản thân
dạy ta học cách không bám víu vào kết quả hay kỳ vọng. Khi ngã, điều quan trọng không phải là kẻ làm mình ngã, mà là cách mình đứng lên. Tuấn bắt đầu viết ra những sai lầm, những điểm yếu, những nơi mình quá tin tưởng hay quá nóng vội, để hiểu rằng thất bại không phải là cấm đường, mà là bản đồ chỉ dẫn con đường đi tiếp. Khi cúi xuống nhặt viên đá, anh không còn thấy cay đắng, không còn cảm giác bị phản bội, mà thấy bài học hiện ra rõ ràng và hữu ích. Trong dòng đời, không ai tránh khỏi những lần trượt chân, những dự án thất bại, những mối quan hệ đổ vỡ. Nếu nhìn bằng con mắt oán trách, ta sẽ chỉ thấy khổ đau, thấy tổn thương, thấy nỗi đau nhân lên gấp bội. Nhưng nếu nhìn bằng con mắt học hỏi, bằng lòng biết ơn với những gì đang xảy ra, thất bại trở thành cơ hội để trau dồi bản thân, để kiên nhẫn, để sáng suốt hơn, để tâm hồn vững vàng hơn. Tuấn từ thất bại của mình đã học được điều đó, nhận ra rằng đứng lên không phải là quên đi, mà là ghi nhớ, không phải là chống đối, mà là chấp nhận bài học để bước tiếp. Thất bại cũng như bùn đất dưới chân, nếu ta bước lên mà giẫm đạp, nó sẽ làm ta trượt ngã thêm lần nữa. Nhưng nếu ta cúi xuống nhặt từng hạt, từng viên, ta sẽ xây dựng nền tảng cho bước đi vững chắc hơn. Trong từng thất bại luôn ẩn chứa hạt giống của trí tuệ và kiên nhẫn. Chỉ cần ta đủ tỉnh táo để nhận ra, đủ khiêm tốn để học hỏi, và đủ dũng cảm để bước tiếp. Tuấn đã học cách hít thở sâu, nhìn lại những điều đã xảy ra, không trách móc người khác, không oán giận hoàn cảnh, mà chỉ nhìn thẳng bản thân và con đường phía trước. Khi con người học được cách đứng dậy sau thất bại, họ mới thực sự tự do khỏi nỗi sợ hãi thất bại, tự do khỏi sự phụ thuộc vào kết quả, tự do khỏi oán giận và cay đắng. Thất bại không còn là kẻ thù, mà trở thành bạn đồng hành, luôn chỉ dẫn ta đi theo con đường trưởng thành. Tuấn từ chỗ thất vọng, tuyệt vọng đã bước sang chỗ tĩnh lặng, bình an, và nhận ra rằng lần ngã này không phải dấu chấm hết, mà là dấu chấm phẩy, để tiếp tục câu chuyện đời mình. Học từ thất bại cũng là học cách khiêm tốn. Khi ta thất bại, ta thấy rõ bản thân còn hạn chế, thấy rõ những điểm yếu chưa được mài dũa, và thấy rằng mọi sự thành công đều cần quá trình. Tuấn nhận ra rằng không có gì đến một cách dễ dàng, và không có gì tồn tại mãi mãi. Những điều tưởng chừng mất đi thực ra là bài học, những vết thương tượng sâu thẳm lại là cơ hội để tâm hồn trưởng thành và kiên định hơn. Thất bại cũng dạy ta về lòng biết ơn. Khi ta nhìn thẳng những điều đã xảy ra, ta sẽ thấy chính nhờ thất bại, ta mới nhận ra giá trị của thành công, giá trị của sự kiên nhẫn, và giá trị của những bước đi chậm rãi nhưng chắc chắn. Tuấn nhận ra rằng nếu không bị đối tác lừa gạt, nếu không ngã, anh sẽ không học được cách nhìn sâu vào tâm mình, không hiểu được sức mạnh của sự tĩnh lặng, không biết trân trọng từng bước đi của mình. Thất bại vì vậy trở thành món quà, dù hình thức có đau đớn, nhưng bên trong là trí tuệ và cơ hội để đi tiếp. Khi đứng dậy sau thất bại, điều quan trọng là không mang theo oán giận, không để cay đắng trói buộc tâm hồn. Tuấn học cách nhìn mọi việc với lòng từ bi, với sự thấu hiểu rằng kẻ khiến anh ngã không phải là người xấu, mà là chính tâm yếu đuối của anh trước tình huống ấy. Khi nhận ra điều này, anh không còn hận thù, không còn cay đắng, mà chỉ còn bài học và cơ hội để làm lại. Bước đi tiếp theo trở nên vững vàng, tâm bình an hơn, và mỗi bước đều ý nghĩa hơn. Trong đời sống hàng ngày, thất bại xuất hiện dưới nhiều hình thức, có thể là công việc, tình cảm hay những mối quan hệ, nhưng cách ta đón nhận nó sẽ quyết định kết quả. Nếu né tránh, trốn chạy hay trách móc, ta chỉ càng khổ thêm. Nhưng nếu cúi xuống nhặt từng viên đá, học từ nó và bước tiếp với tâm tĩnh, mọi thất bại đều trở thành nền móng cho sự trưởng thành. Tuấn đã làm điều đó, và từ nỗi đau, anh tìm thấy sự bình an và trí tuệ, học được cách sống sâu sắc hơn. Thất bại cũng dạy con người biết cách kiên nhẫn, biết cách chịu đựng, biết cách quan sát tâm mình. Khi ngã, ta học được rằng không phải mọi thứ đều có thể kiểm soát, không phải mọi người đều như ta mong muốn, và không phải kết quả luôn theo ý ta. Tuấn nhận ra rằng thất bại không phải là sự chấm dứt, mà là dịp để dừng lại, nhìn lại và bước tiếp với lòng tĩnh lặng. Nhìn thất bại như người thầy, ta học được cách cân bằng, cách chịu đựng và cách yêu thương chính mình.
trong từng viên đá rơi, trong từng vết thương luôn ẩn chứa bài học. Khi cúi xuống nhặt, ta không còn thấy đau đớn, không còn thấy cay đắng, mà chỉ còn thấy trí tuệ hiện ra. Tuấn từ thất bại đã học cách nhìn sâu, nhìn thẳng vào bản thân, nhận ra rằng sự yếu đuối không phải là điều xấu, mà là cơ hội để cải thiện, để rèn luyện, để bước đi vững vàng hơn trong đời. Khi ta học cách ghi nhớ bài học mà không oán hận, ta sẽ thấy thất bại trở nên nhẹ nhàng hơn, và mỗi bước đi tiếp theo đều vững chãi, an nhiên và trọn vẹn hơn. Bài học từ thất bại là bài học về lòng kiên nhẫn, về sự tĩnh lặng, về trí tuệ và sự trưởng thành. Khi đứng dậy, ta thấy mình không còn yếu đuối như trước, thấy rằng nỗi đau có thể được chuyển hóa, và thấy rằng đời sống trở nên phong phú hơn khi ta học từ thất bại. Tuấn đã nhận ra rằng kẻ khiến anh ngã không phải là kẻ lừa gạt, mà là chính tâm yếu đuối, chưa được rèn luyện. Khi nhận ra điều này, anh bước đi với tâm tĩnh, bước đi với sự hiểu biết, và bước đi với lòng biết ơn. Thất bại không phải ngõ cụt, mà là đường mở ra trí tuệ và trưởng thành. Khi ta cúi xuống nhặt viên đá, ghi nhớ bài học, không oán hận, ta thấy mình được trang bị để bước tiếp, để đối diện với thử thách mới, và để sống trọn vẹn hơn. Tuấn từ thất bại của mình đã học được điều đó, và từ đó anh đi trên con đường đời với tâm bình an, tĩnh lặng và tự tại, hiểu rằng thất bại không phải kết thúc, mà là bước đệm để tâm hồn lớn lên, và để cuộc sống trở nên trọn vẹn hơn, giàu có hơn bằng trí tuệ và sự hiểu biết. Khi ta học cách đứng dậy sau thất bại, ta mới thấy cuộc đời thực sự phong phú, không phải vì có tất cả, mà vì biết học hỏi, biết ghi nhớ, biết yêu thương, và biết bước đi với lòng tĩnh lặng. Tuấn từ những lần vấp ngã, từ nỗi đau bị lừa gạt, đã học được rằng thất bại không hề đáng sợ, và những viên đá rơi không phải để làm đau, mà để dạy bài học, để mỗi bước đi tiếp theo đều vững vàng hơn, sáng suốt hơn và bình an hơn. Thế nên, khi ngã, hãy cúi xuống nhặt viên đá, học từ nó và bước tiếp với tâm tĩnh, không trách móc, không oán giận, mà chỉ còn bài học quý giá để trưởng thành và yêu thương trọn vẹn hơn. Buông bỏ không phải là hành động của kẻ yếu, không phải là chối bỏ, không phải là hèn nhát trốn tránh, mà là dấu hiệu của người mạnh mẽ, của người biết nhìn thẳng vào bản thân, biết hiểu và tỉnh thức. Khi ta nắm chặt quá nhiều thứ trong tay, tâm sẽ trở nên nặng nề, chật chội, và không gian để an nhiên tồn tại sẽ dần thu hẹp. Chỉ khi dám buông, dám để trôi đi những điều không cần thiết, ta mới cảm nhận được sự tự do nhẹ nhàng len vào tâm hồn, và thấy rằng buông không phải là mất mát, mà là trao cho mình cơ hội để sống trọn vẹn hơn, bình an hơn. Có 3 loại buông mà người tu tập cần nhận thức, mỗi loại như một bậc thang dẫn đến sự tự tại sâu sắc. Buông vật là bước đầu tiên, là học cách không bị chi phối bởi vật chất, của cải, danh vọng hay những thứ bề ngoài, nhận ra rằng tất cả đều vô thường, và giữ chặt chúng chỉ làm tâm thêm phiền. Buông người là bước tiếp theo, buông những mối quan hệ không còn mang lại lợi ích cho cả hai, buông những oán hận, giận dữ hay những kỳ vọng không thực tế, để cả hai bên đều có thể an nhiên sống. Và buông tâm là cảnh giới cao nhất, là khi bản thân nhận ra rằng mọi điều xảy ra đều chỉ là duyên, mọi nỗi niềm, mọi khổ đau, mọi niềm vui đều không đáng để ta bám víu. Khi ta buông được tâm thì tự do trọn vẹn, bình an tuyệt đối sẽ hiện hữu. Cô Hạnh là một giáo viên tận tâm, từng dành trọn tình yêu và niềm tin cho cuộc hôn nhân của mình. Nhưng cuộc sống không phải lúc nào cũng theo ý muốn, và cô phải đối mặt với sự tan vỡ. Những lá thư cũ, những ký ức, những câu chuyện buồn vui của quá khứ như dây trói vô hình kéo cô về phía nỗi đau, khiến lòng không thể thanh thản. Một buổi chiều, cô quyết định đốt đi những lá thư đó. Cô không đốt người, không quên đi tình yêu từng có, mà cô buông nỗi đau, buông những gì giam cầm tâm hồn cô, để tự thương mình, để tự cho phép mình bước tiếp. Lửa thiêu từng lá thư, khói bay theo gió, và cô nhận ra rằng sự buông này không làm mất đi ký ức, mà mở ra một khoảng không gian để hít thở, để thấy tâm mình nhẹ nhõm, và để thấy rằng yêu thương bản thân là điều không thể thiếu. Buông bỏ là sự hiểu biết rằng nắm giữ không đồng nghĩa với giữ gìn, mà có khi là giữ thêm khổ đau. Khi ta buông,
ta trao cho mình sự thanh thản, cho tâm hồn cơ hội để nghỉ ngơi, để trân trọng hiện tại mà không bị vướng víu bởi quá khứ hay lo lắng về tương lai. Cô Hạnh học được rằng buông bỏ không phải là chối bỏ quá khứ, mà là thấu hiểu, là chấp nhận và là yêu thương bản thân hơn. Khi ta biết yêu thương bản thân, ta sẽ không còn bám víu vào những thứ không đáng, và cuộc sống sẽ trở nên nhẹ nhàng, bình an hơn. Mỗi khi nắm quá chặt, tâm sẽ căng thẳng, giận dữ sẽ nảy sinh, phiền não sẽ chồng chất. Nhưng khi buông, ta sẽ thấy lòng rộng mở, từng hơi thở nhẹ nhõm, và thế giới trở nên dịu dàng. Buông vật giúp ta không bị trói buộc bởi của cải, danh vọng hay những ham muốn tạm bợ. Buông người giúp ta nhìn các mối quan hệ một cách tỉnh táo, không bị đau đớn hay oán giận chi phối. Buông tâm là bước đi cuối cùng, khi mọi thứ xảy ra đều được đón nhận, khi lòng không còn nặng trĩu bởi dục vọng, sân hận hay sợ hãi, và khi ấy bình an hiện diện trọn vẹn. Trong đời sống hàng ngày, nhiều khi ta bám víu vào những vật chất, tưởng rằng chúng là chỗ dựa, nhưng chính sự bám víu ấy làm tâm thêm nặng. Khi buông, ta sẽ thấy rằng vật chất đến rồi đi, giữ chặt chỉ làm lo lắng và sợ mất mát lớn hơn. Tâm buông, mắt nhìn đời nhẹ nhàng hơn, lòng không còn bực bội, oán hận hay ganh tị, và từng khoảnh khắc bình thường đều trở nên quý giá. Cô Hạnh hiểu rằng đốt đi những lá thư cũ không phải là quên đi người, mà là quên đi sự vướng mắc, để cho mình không còn bị chi phối bởi đau khổ quá khứ, để bước ra khỏi bóng tối và để tâm mình trở nên trong sáng hơn. Buông bỏ cũng là học cách nhận ra vô thường. Mọi thứ trên đời đều không bền lâu, và khi ta cố giữ, cố nắm, cố chi phối, chỉ làm tâm thêm căng thẳng. Khi buông, ta thấy sự vô thường không còn là nỗi sợ, mà là cơ hội để sống trọn vẹn, để trân trọng những gì đang có, và để bước tiếp mà không bị gánh nặng quá khứ kéo lại. Cô Hạnh từ việc buông bỏ lá thư cũ đã nhận ra rằng quá khứ chỉ còn là bài học, và cô hoàn toàn có thể bước ra với tâm tĩnh lặng, không còn bị vướng bận bởi những điều đã qua. Buông người là bài học khó hơn, bởi nó liên quan đến tình cảm và sự gắn kết sâu sắc. Nhưng khi nhìn thấu, khi tỉnh thức, ta thấy rằng không phải ai ở lại bên mình cũng là người để nắm giữ, và không phải ai rời đi cũng là mất mát. Khi buông người, ta không ghét bỏ, không oán giận, mà chỉ nhận ra rằng mối quan hệ nào còn duyên, còn tình thương sẽ tự nhiên phát triển. Còn những gì không còn phù hợp thì buông là cách cho cả hai tự do. Cô Hạnh học cách buông người bằng cách dừng bám víu vào quá khứ, không còn để nỗi đau chi phối, để cho cả cô và người ấy có cơ hội sống nhẹ nhàng hơn. Buông tâm là bước cuối cùng, cảnh giới cao nhất, nơi mà mọi sự vật, mọi mối quan hệ, mọi tình cảm đều được đón nhận như nó vốn có. Khi tâm buông, ta không còn phản kháng, không còn cố nắm giữ hay chạy trốn, và lúc ấy bình an tự nhiên hiện diện. Không còn sân hận, không còn tham muốn, không còn sợ mất, chỉ còn sự tĩnh lặng, nhẹ nhàng và trọn vẹn. Cô Hạnh từng trải qua nỗi đau lớn, nhưng khi buông tâm, cô cảm nhận được bình an trong từng hơi thở, sự nhẹ nhõm trong từng suy nghĩ, và niềm vui giản đơn trong những khoảnh khắc hiện tại. Buông bỏ cũng là biết yêu thương chính mình. Khi ta còn giữ khổ đau, còn bám víu quá khứ, ta đang tự làm mình đau thêm. Khi ta buông, ta đang trao cho chính mình cơ hội để chữa lành, để yêu thương bản thân, để nhận ra rằng mình xứng đáng được hạnh phúc, và rằng tự do bắt đầu từ việc buông. Cô Hạnh không đốt đi lá thư để quên người, mà để thương chính mình, để nhận ra rằng cuộc sống vẫn còn đẹp, vẫn còn cơ hội để an nhiên và vui sống. Trong từng hơi thở, từng khoảnh khắc, khi buông, ta sẽ thấy tâm hồn rộng mở, cảm giác thanh nhẹ, không còn bị vướng bận. Những điều đến, dù tốt hay xấu, không làm tâm thêm nặng, vì tâm đã buông, đã tĩnh lặng và đã hiểu rằng mọi thứ đều là duyên. Cô Hạnh nhận ra rằng sau khi buông, nỗi đau không biến mất hoàn toàn, nhưng nó không còn trói buộc, không còn làm tổn thương, và nhường chỗ cho trí tuệ, cho lòng từ bi và cho bình an. Buông bỏ là hành trình, không phải khoảnh khắc. Nó cần sự kiên nhẫn, tỉnh thức và lòng can đảm. Mỗi lần buông một vật, một người hay một tâm niệm, ta đang dọn đường cho tâm hồn tự do.
cho niềm vui giản đơn len lỏi vào từng hơi thở, từng suy nghĩ. Cô Hạnh từ những ngày nặng nề, bế tắc đã học cách buông từng bước, từ vật chất đến người và cuối cùng là tâm, để từng ngày cảm nhận bình an hiện diện trong đời sống thường nhật. Khi biết buông, ta mới thực sự bước ra khỏi vòng xoáy phiền não, từ sân hận, từ tiếc nuối, từ ganh ghét. Buông không phải là quên, không phải là chối bỏ, mà là sự tỉnh thức, là trí tuệ, là tình thương với chính mình và với đời. Cô Hạnh đã hiểu điều này, và từ đó cô sống nhẹ nhàng hơn, yêu thương hơn và trân trọng những gì hiện hữu, thay vì níu giữ những gì đã qua. Trong cuộc sống không thiếu những điều khiến tâm nặng trĩu, nhưng khi biết buông, ta sẽ thấy đường đi nhẹ nhàng hơn, tâm hồn mở rộng hơn, và từng bước đi đều an nhiên. Buông bỏ là nghệ thuật, là trí tuệ, là sự hiểu biết rằng nắm giữ không mang lại hạnh phúc, mà chỉ buông mới đem đến tự do. Cô Hạnh từ trải nghiệm của mình đã học được rằng khi buông, không chỉ nỗi đau giảm đi, mà tình thương với bản thân và với đời tăng lên, và bình an thực sự ngự trị nơi tâm hồn. Buông bỏ là con đường dẫn đến tự do, dẫn đến hạnh phúc, dẫn đến sự an nhiên giữa đời sống đầy biến động. Khi buông vật, ta không còn bị trói bởi của cải hay ham muốn. Khi buông người, ta không còn bị chi phối bởi oán hận hay kỳ vọng. Khi buông tâm, ta bước vào cảnh giới của trí tuệ và bình an, nơi mọi sự vật đều được đón nhận như vốn có. Cô Hạnh từ những ngày bận rộn, đau khổ đã học cách buông từng bước, và từ đó tâm hồn cô trở nên rộng mở, nhẹ nhàng và tự do hơn. Mỗi lần buông bỏ, ta học được rằng hạnh phúc không nằm ở nắm giữ, mà ở khả năng để trôi đi, ở sự biết thương chính mình, và ở khả năng đón nhận hiện tại với tâm bình an. Cô Hạnh đã đốt đi lá thư cũ, không phải quên người, mà là để tự thương mình, để bước tiếp trong đời sống với tâm nhẹ nhàng, thanh thản, và với trái tim rộng mở, yêu thương và trân trọng mọi điều đến, mọi điều đi và mọi điều tồn tại trong đời. Buông bỏ là trí tuệ, là sức mạnh, và là con đường để sống trọn vẹn, an nhiên và hạnh phúc. Mọi việc trong cuộc đời đều không đến ngẫu nhiên. Mọi sự gặp gỡ, mọi hoàn cảnh, mọi nỗi đau và niềm vui đều là kết quả của nhân duyên và nghiệp quả, là những hạt giống mà ta hoặc người khác đã gieo trồng từ trước. Phật dạy rằng khi ta hiểu được luật nhân quả, khi ta nhận ra rằng khổ đau không phải là sự trừng phạt bất công, mà là kết quả tự nhiên từ những hành động, lời nói và tâm niệm đã gieo, ta sẽ dần thôi oán trách, dần nhận ra sự công bằng sâu sắc của cuộc đời, và từ đó tâm hồn trở nên nhẹ nhàng hơn. Mỗi nỗi đau, mỗi thất bại, mỗi biến cố đều là cơ hội để soi chiếu tâm, để học hỏi, để trưởng thành, nếu ta biết nhìn sâu vào bên trong. Cô Thúy là một người phụ nữ trung niên, mắc phải căn bệnh khó chữa. Bệnh khiến cô phải chịu đựng đau đớn, mệt mỏi và đôi lúc cảm thấy tuyệt vọng. Ban đầu, cô oán trách cuộc đời, oán trách cơ thể, oán trách hoàn cảnh, và lòng đầy cay đắng. Nhưng qua một thời gian chiêm nghiệm và học hỏi, cô nhận ra rằng căn bệnh của mình không phải là hình phạt, không phải là điều bất công, mà là kết quả từ những hạt giống nghiệp đã gieo từ trước, có thể là từ kiếp trước, hoặc từ chính những hành vi, lời nói và suy nghĩ trong quá khứ. Nhận ra điều này, cô không còn oán giận, không còn than trách, mà chấp nhận sự thật, đối diện nó bằng tâm bình an, và từ đó tìm thấy con đường chữa lành tâm hồn, dù thân thể còn bệnh tật. Hiểu nghiệp là một bước quan trọng để giải thoát tâm khỏi sân hận và phiền não. Khi ta nhận ra rằng mọi khổ đau đều có lý do, đều có nguyên nhân sâu xa, thì ta sẽ thôi, không tìm kiếm người để trách, không tìm kiếm sự bất công để than van, mà tập trung vào việc học cách chuyển hóa tâm, học cách đối diện, và học cách gieo trồng những hạt giống thiện lành cho hiện tại và tương lai. Cô Thúy từng nhìn thấy căn bệnh như một kẻ thù, nhưng khi hiểu nghiệp, cô thấy nó như một người thầy, nhắc nhở cô sống có ý thức, sống trọn vẹn với từng khoảnh khắc, trân trọng từng hơi thở, và gieo trồng những hành động thiện lành để tạo ra quả ngọt trong tương lai. Mỗi nỗi đau mà ta gặp không phải là ngẫu nhiên, không phải là sự trừng phạt, mà là cơ hội để trưởng thành. Khi hiểu được điều này, ta mới có thể bình thản, không chống đối hay gào thét với cuộc đời,
mà học cách an nhiên chấp nhận, học cách trân trọng hiện tại và học cách gieo trồng những nhân lành. Cô Thúy nhận ra rằng thay vì sống trong đau khổ và oán trách, cô có thể sống từng ngày với lòng biết ơn, biết trân trọng những khoảnh khắc còn lại và biết gieo hạt thiện cho tương lai từ chính cách cô đối diện với bệnh tật, với con người và với thế giới xung quanh. Nhân quả cũng dạy ta về trách nhiệm với chính bản thân mình. Mỗi hành động, mỗi lời nói, mỗi ý nghĩ đều gieo hạt giống, và những hạt giống ấy sẽ nảy mầm theo cách riêng của nó. Khi gieo hạt lành, ta sẽ nhận lại quả lành. Khi gieo hạt ác, ta sẽ nhận lại quả khổ. Cô Thúy hiểu rằng đau khổ mình đang trải qua là kết quả công bằng. Không ai gieo ác cho mình, cũng không ai trừng phạt mình, mà đó là sự vận hành tự nhiên của luật nhân quả. Khi nhận thức này thấm vào tâm, cô cảm thấy nhẹ nhàng, không còn oán hận, không còn đấu tranh, mà chỉ còn sự tĩnh lặng để nhìn mọi thứ như nó vốn có và để hành động với trí tuệ và lòng từ bi. Cuộc đời cũng như dòng sông, những gì đến đều có lý do, những gì đi cũng là duyên hết. Khi ta hiểu rằng mọi nỗi đau đều là nghiệp quả, ta sẽ biết buông, biết thả trôi và không còn cố giữ những điều không thuộc về mình. Cô Thúy học cách đối diện bệnh tật, không bằng sự giận dữ hay tuyệt vọng, mà bằng sự nhận thức, bằng lòng biết ơn và bằng sự tĩnh lặng, để tâm hồn không bị trói buộc, để từng hơi thở trở nên nhẹ nhàng hơn và để mỗi ngày sống trọn vẹn hơn. Hiểu nghiệp cũng là học cách không phản kháng trước sự thật. Khi ta gào thét, khi ta oán trách, khi ta chống đối, tâm sẽ rối loạn, khổ đau sẽ nhân lên và trí tuệ sẽ bị che mờ. Nhưng khi nhận thức được lý do sâu xa, khi chấp nhận rằng mọi sự việc đều là kết quả của nhân duyên và nghiệp quả, tâm sẽ tĩnh lặng, nhìn thấu bản chất của mọi việc, và từ đó ta mới có thể hành động một cách sáng suốt, không vội vàng, không bốc đồng và không bị chi phối bởi cảm xúc. Cô Thúy đã học được điều này khi mỗi ngày đối diện bệnh tật. Cô thở sâu, nhìn thấu nỗi đau và để tâm mình an nhiên trong từng khoảnh khắc, dù thân thể còn yếu nhược. Mỗi người trong cuộc đời đều mang theo nghiệp của chính mình và cũng góp phần vào nghiệp của người khác. Khi hiểu được điều này, ta sẽ biết sống tỉnh thức, gieo hạt lành, đối xử tử tế và không làm tổn thương người khác, bởi những hành động ấy sẽ quay trở lại như hạt giống, mang đến quả lành hay quả khổ. Cô Thúy nhận ra rằng dù bệnh tật là khó tránh, cô vẫn có thể gieo hạt thiện bằng cách chăm sóc bản thân, bằng lòng từ bi với mọi người và bằng sự bình an với chính mình. Khi gieo hạt thiện, cô thấy tâm mình nhẹ nhàng hơn. Nỗi đau không còn là gánh nặng, mà trở thành cơ hội để thực hành trí tuệ và lòng từ bi. Nhìn sâu vào nhân duyên, ta thấy mọi người và mọi việc đều liên kết, không có gì tồn tại riêng lẻ, không có gì ngẫu nhiên. Khi hiểu được điều này, ta sẽ thôi oán trách, thôi ganh ghét và biết trân trọng từng cơ hội để học hỏi, để trưởng thành và để sống có ý nghĩa. Cô Thúy từ nỗi đau của căn bệnh, từ những tháng ngày khó nhọc, đã học cách nhìn mọi việc bằng ánh sáng của nhận thức, không còn chối bỏ, không còn oán giận, mà chỉ còn sự tĩnh lặng, sáng suốt và lòng biết ơn. Nhân quả cũng dạy ta về kiên nhẫn và chịu đựng. Khi mọi việc xảy ra, nếu ta phản kháng hay nóng giận, ta chỉ thêm khổ đau. Nhưng nếu ta nhận ra lý do sâu xa, chấp nhận kết quả và đối diện bằng tâm bình an, ta sẽ học được kiên nhẫn, học được cách đứng vững và học được cách trân trọng từng khoảnh khắc hiện tại. Cô Thúy học cách thở, học cách nhìn bệnh tật với trí tuệ, học cách nuôi dưỡng tâm hồn bằng sự an nhiên, và từ đó nhận ra rằng dù thân thể còn yếu, tâm vẫn có thể vững vàng, bình an và sáng suốt. Hiểu nhân quả cũng là học cách tha thứ, không chỉ tha thứ cho người khác mà còn tha thứ cho chính mình. Mỗi lỗi lầm trong quá khứ, mỗi hành động sai, mỗi lời nói không đúng đều tạo ra nghiệp. Khi ta nhận thức, không oán trách, không tự trách quá mức, ta sẽ thấy rằng mọi thứ chỉ là hạt giống, và việc gieo hạt mới hôm nay sẽ quyết định quả ngọt ngày mai. Cô Thúy từ bệnh tật của mình, từ những đau đớn và giới hạn, học cách tha thứ cho bản thân, cho những sai lầm trước đây, và gieo hạt lành trong hiện tại để tương lai tươi sáng hơn. Khi nhìn nhận mọi việc bằng con mắt nhân duyên và nghiệp quả, ta thấy rằng không có gì xảy ra là vô nghĩa, không có gì là bất công.
Mỗi nỗi đau đều là cơ hội, mỗi thử thách đều là bài học, mỗi niềm vui đều là kết quả của hạt giống thiện đã gieo. Cô Thúy từ những ngày tháng bệnh tật, từ những cảm giác cô đơn và đau đớn, học cách đón nhận tất cả như nó vốn có, không chối bỏ, không oán trách, và từ đó cảm nhận sự bình an len lỏi vào từng khoảnh khắc đời sống. Mọi việc đến đều có lý do, mọi người gặp đều có duyên, và mọi nỗi đau đều có bài học. Khi ta nhận thức được điều này, tâm sẽ nhẹ nhàng hơn, cuộc sống sẽ trở nên rõ ràng hơn, và ta sẽ biết sống trọn vẹn với từng hơi thở, từng ngày trôi qua mà không còn bị vướng bận bởi oán giận hay tuyệt vọng. Cô Thúy từ bệnh tật, từ thử thách đã học cách sống mỗi ngày với lòng biết ơn, với trí tuệ và với sự tĩnh lặng, nhận ra rằng mọi việc đều có lý do, mọi nỗi đau đều là bài học, và mọi niềm vui đều là kết quả của hạt giống thiện lành đã gieo trồng. Hiểu nhân duyên và nghiệp quả là học cách sống tỉnh thức, là học cách trân trọng hiện tại, là học cách gieo hạt thiện cho tương lai, và là học cách đối diện khổ đau bằng tâm bình an. Cô Thúy từ những ngày tháng đầy khó khăn đã học được rằng dù cuộc đời có đầy biến động, nỗi đau có lớn đến đâu, tâm vẫn có thể tĩnh lặng, bình an và sáng suốt, miễn là ta biết nhìn sâu, hiểu rõ và sống với trí tuệ của nhân quả. Khi đó, mọi việc đến đều trở nên có lý do, mọi thử thách trở thành bài học, và mọi khoảnh khắc trở nên quý giá, trọn vẹn và đầy ý nghĩa. Khổ là ngọn lửa rèn tâm, là thử thách mà cuộc đời đặt ra để mỗi con người học cách trưởng thành và hiểu rằng sự sáng tâm không đến từ những ngày bình yên, mà từ những lúc chịu đựng, từ những trải nghiệm mà ta muốn chối bỏ nhưng không thể, từ những nỗi đau mà nếu khéo soi ta thấy được bài học tiềm ẩn. Giống như vàng, muốn tinh khiết phải trải qua lửa, tâm người muốn sáng, muốn an nhiên cũng phải đi qua những khổ đau, những thất bại, những mất mát và những trở ngại. Khổ là thầy dạy, nhưng không phải thầy la mắng hay trừng phạt, mà là thầy nghiêm khắc, tận tụy, giúp ta nhận ra giới hạn của mình để vượt qua và trưởng thành hơn từng ngày. Không có khổ thì không có tu, không có khổ thì tâm khó có cơ hội lớn lên. Bởi chỉ khi đối diện với gian nan, đối diện với thử thách, người ta mới học cách kiềm chế, học cách nhẫn nhịn, học cách quan sát bản thân, học cách chuyển hóa tâm và học cách thấu hiểu cuộc đời. Khi ta trải qua khó khăn, ta nhận ra rằng bản thân không yếu đuối như tưởng tượng, rằng sức chịu đựng còn lớn hơn nhiều so với những gì ta nghĩ, và rằng mỗi nỗi đau đều có ý nghĩa nếu ta biết nhìn bằng ánh sáng của nhận thức. Khổ không phải là kẻ thù, mà là cơ hội, là bàn tay dẫn lối để tâm hồn được rèn luyện và để trí tuệ nảy mầm. Ông Tước, người nông dân miền Tây, là một minh chứng sống động. Một mùa hạn hán khốc liệt đến, đất khô nẻ, ruộng đồng khô cằn, cây trồng héo ố, mất mùa nghiêm trọng. Người nông dân ấy, như bao người khác, có thể đã oán than trời đất, đã than vãn số phận, đã thất vọng đến tận cùng, nhưng ông chọn một cách nhìn khác. Ông bảo rằng mất mùa hôm nay là để năm sau đất khỏe hơn, để mùa tới có thể bội thu. Không trốn tránh khổ đau, không chối bỏ nỗi thất bại, nhưng ông biến nó thành bài học, thành cơ hội nhìn sâu vào bản thân, nhìn sâu vào đất đai, vào thiên nhiên, vào những hạn chế và những tiềm năng xung quanh mình. Khổ đau hôm nay trở thành người thầy hướng dẫn ông, giúp ông chuẩn bị cho ngày mai, cho mùa tới, cho sự sống còn và thịnh vượng. Chấp nhận khổ đau không có nghĩa là cam chịu, không có nghĩa là tĩnh lặng một cách thụ động, mà là nhìn thấu, học hỏi và biết chuyển hóa. Khổ đau có thể khiến thân xác mệt mỏi, tinh thần mỏi mệt, nhưng khi nhìn bằng trí tuệ, khổ đau dạy ta bài học quý giá về kiên nhẫn, về lòng bao dung, về sự tỉnh thức. Ông Tư từ mất mùa học được cách chăm sóc đất đai kỹ hơn, học cách điều chỉnh thời vụ, học cách gieo trồng theo kinh nghiệm, và học được rằng chịu khổ hôm nay để tâm hồn mạnh mẽ hơn, để cuộc sống ngày mai an nhiên hơn, chính là con đường rèn luyện mà người nông dân cần đi qua. Khổ đau không chỉ hiện hữu trong những mất mát lớn lao, mà còn trong từng ngày thường nhật. Một lời nói xúc phạm, một hiểu lầm trong gia đình, một thất bại nhỏ trong công việc, hay một ốm đau thân thể đều là thử thách. Nếu ta nhìn bằng tâm hồn tiêu cực, chúng trở thành gánh nặng, thành nỗi đau đeo bám, thành khổ lâu dài. Nhưng nếu ta biết soi,
biết học, biết chuyển hóa. Từng thử thách nhỏ trở thành bài học, từng trở ngại nhỏ trở thành cơ hội rèn luyện, và từng nỗi đau nhỏ trở thành ngọn lửa sưởi ấm trí tuệ. Chịu khổ hôm nay, không oán than, không trốn tránh, sẽ giúp tâm an nhiên ngày mai, và giúp mỗi ngày sống trở nên trọn vẹn hơn. Ông Tư không phải là người duy nhất hiểu được bài học này, nhưng câu chuyện của ông minh họa rõ rằng khổ đau không hủy hoại, mà là cơ hội để nhận ra sức mạnh nội tại. Khi đất khô nứt, khi mùa mất đi, ông không bỏ mặc bản thân trong nỗi tuyệt vọng, mà tiếp nhận thực tại, đối diện từng bước và gieo hạt giống thiện lành cho tương lai. Mỗi ngày, ông chăm sóc ruộng đồng, tưới nước, bón phân, theo dõi từng cây lúa, và trong từng hành động đó, ông rèn tâm, rèn trí và gieo duyên tốt cho mùa tới. Khổ đau không làm ông gục ngã, mà giúp ông trưởng thành, giúp ông nhìn đời bình thản hơn, và giúp ông trân trọng từng thành quả dù nhỏ bé. Khổ đau, nếu biết nhìn, là người thầy không lời, dạy ta về giới hạn và sức chịu đựng, dạy ta về lòng kiên nhẫn, dạy ta về cách sống đúng với thực tại. Khi gặp khổ đau, tâm thường phản ứng bằng lo lắng, bằng sợ hãi, bằng oán trách. Nhưng nếu ta biết dừng lại, hít một hơi thật sâu, nhìn thấu nguyên nhân và tự hỏi bài học gì ta có thể rút ra, khổ đau sẽ trở nên dịu dàng hơn, trở thành người bạn đồng hành thay vì kẻ thù. Khổ hóa thành thầy là biết nhận ra ý nghĩa sâu xa của từng nỗi đau và học cách sống hài hòa với nó. Những ngày nắng cháy, những đêm không ngủ, những mùa mất mùa, từng trải nghiệm ấy, nếu biết tiếp nhận, sẽ rèn cho tâm người nông dân sự kiên cường, rèn cho trái tim sự nhẫn nại, và rèn cho trí tuệ khả năng quan sát, phân tích và học hỏi. Khổ đau không chỉ là thử thách, mà còn là cơ hội để soi chiếu bản thân, để nhận ra giá trị của từng khoảnh khắc, và để trân trọng những gì đang có. Ông Tư từng nói rằng chịu khổ hôm nay không phải để đau, mà để học cách an nhiên ngày mai. Và từng câu nói, từng hành động ấy trở thành bài học quý giá cho những ai có cơ hội nghe và hiểu. Sống giữa đời, khổ đau là điều không thể tránh, nhưng cách ta tiếp nhận nó, cách ta chuyển hóa nó, cách ta học hỏi từ nó mới là điều quyết định tâm hồn có an nhiên hay không. Khi khổ hóa thành thầy, tâm không còn chống đối, không còn đau đớn một cách vô ích, mà từng nỗi đau đều trở thành bài học, từng thất bại đều trở thành cơ hội, và từng mất mát đều trở thành kinh nghiệm quý giá. Ông Tư không chỉ chịu mất mùa, mà ông học cách chăm sóc đất, học cách chuẩn bị cho mùa tới, học cách rèn tâm và rèn trí, và học cách sống từng ngày với lòng biết ơn và bình an. Khổ là ngọn lửa, nhưng lửa không chỉ đốt cháy, mà còn rèn luyện, tinh lọc, làm sáng những phần tinh túy bên trong. Khi ta trải qua thử thách, ta thấy bản thân mạnh mẽ hơn, trí tuệ sáng hơn, lòng bao dung sâu hơn, và niềm vui giản đơn hiện diện rõ ràng hơn. Ông Tư từ khổ đau biết rằng không có thử thách, không có khó khăn, con người khó có thể trưởng thành trọn vẹn, và rằng sự an nhiên, sự bình thản và trí tuệ đều xuất phát từ những trải nghiệm mà ta muốn chối bỏ, nhưng buộc phải đối diện. Khổ hóa thành thầy cũng là học cách kiên nhẫn với bản thân và với hoàn cảnh. Không phải lúc nào mọi việc cũng như ý, không phải lúc nào mọi hành động đều dẫn đến thành quả. Nhưng khi đối diện từng bước, khi học cách chấp nhận thực tại, khi học cách chuyển hóa khổ đau thành bài học, tâm sẽ tĩnh lặng hơn, và từ đó ta sẽ sống trọn vẹn hơn từng ngày. Ông Tư từ mất mùa học cách kiên nhẫn, học cách chăm sóc đất, học cách sống với lòng biết ơn, và học cách để khổ đau hôm nay trở thành nền tảng cho an nhiên ngày mai. Khổ đau là thầy, nhưng chỉ khi ta biết học, biết nhận, biết soi, nó mới dạy ta. Nếu chạy trốn, nếu oán trách, nếu đau khổ mà không nhìn sâu, khổ sẽ chỉ làm ta mệt mỏi, u tối và mất phương hướng. Nhưng khi học cách tiếp nhận, khi học cách soi, khi học cách rèn tâm từ từng khó khăn, khổ trở thành ngọn đèn dẫn lối, trở thành người bạn trung thành, và trở thành bậc thầy không lời dẫn dắt ta qua những ngày dài, qua những mùa mất mùa, qua những biến cố đời thường. Ông Tư chứng minh rằng chịu khổ hôm nay không phải là chịu đựng một cách vô ích, mà là hành động tỉnh thức, là lựa chọn nhìn sâu vào bản thân và thực tại, là học cách biến thử thách thành bài học, và là gieo duyên lành cho tương lai. Mỗi ngày
từng bước đi trên đồng ruộng khô nẻ, từng hơi thở hít vào và thở ra, từng hành động chăm sóc đất đai đều là sự rèn luyện tâm, là sự trau dồi trí tuệ và là bài học quý giá về cách sống giữa đời mà không bị khổ đau làm gục ngã. Khổ hóa thành thầy là học cách biến nỗi đau thành ánh sáng dẫn đường, học cách biến thất bại thành bài học, học cách biến mất mát thành cơ hội và học cách để tâm hồn trở nên an nhiên, thanh thản. Khi ta hiểu được điều này, từng khó khăn trở nên nhẹ nhàng hơn, từng thất bại trở nên ý nghĩa hơn và từng ngày sống trở nên quý giá, trọn vẹn và đầy ắp trí tuệ và lòng từ bi. Ông Tư từ những mất mùa, những nỗi lo cơm áo, học cách sống với tâm tĩnh, học cách thấy khổ đau không còn là kẻ thù mà là thầy dẫn lối, và học cách biến những ngày khó khăn thành nền tảng cho sự an nhiên, hạnh phúc và trí tuệ mai sau. Mỗi người đều có khổ, nhưng cách ta nhìn khổ, cách ta học từ khổ và cách ta để khổ dẫn dắt mới quyết định đời sống tinh thần của ta. Khổ đau hôm nay nếu biết học sẽ là niềm an nhiên ngày mai, sẽ là trí tuệ và bình an, và sẽ giúp ta bước đi giữa đời không còn sợ hãi, không còn đau đớn, mà với trái tim rộng mở, sáng suốt và bình thản như ông Tư giữa những mùa mất mùa, giữa những thử thách không thể tránh nhưng có thể chuyển hóa bằng nhận thức, bằng lòng kiên nhẫn và bằng trí tuệ của khổ hóa thành thầy. Trả nghiệp là điều mà mỗi con người không thể tránh, bởi mọi hành động, lời nói và ý niệm từ trước đều gieo hạt giống, và kết quả không sớm thì muộn sẽ hiện ra. Phật dạy rằng chúng ta có hai cách để trả nghiệp. Một là bằng khổ đau, khi tâm đầy oán trách, sợ hãi, bất mãn thì khổ đau sẽ chồng chất, dây chuyền nối dài và làm tâm hồn rối loạn. Hai là bằng trí huệ và lòng từ bi, khi ta hiểu rằng mỗi biến cố, mỗi nỗi đau, mỗi trở ngại là bài học để soi chiếu bản thân, để nuôi dưỡng tâm bình an và để gieo trồng những hạt giống thiện lành cho hiện tại và tương lai. Chọn cách trả nghiệp bằng trí huệ là chọn con đường nhẹ nhàng hơn, bình an hơn và có khả năng hóa giải vòng luân hồi phiền não mà không tự hại mình. Anh Dũng, một tài xế xe tải miền Bắc, từng trải qua một tai nạn nghiêm trọng khiến chiếc xe lật úp, hàng hóa hư hỏng và bản thân bị thương nhẹ, nhưng tinh thần bất an, hoảng sợ. Ban đầu, anh chỉ thấy khổ đau và oán trách, tự hỏi tại sao tai nạn lại đến với mình, vì sao định mệnh lại trêu ngươi. Và những suy nghĩ ấy khiến tâm anh càng thêm rối loạn, lo âu và giận dữ. Nhưng qua những phút tĩnh lặng, qua sự hướng dẫn của những người thiện tri thức, anh nhận ra rằng tai nạn này không phải là sự trừng phạt bất công, mà là cơ hội để trả nghiệp, để học hỏi, để chuyển hóa tâm và để nhìn sâu vào chính mình. Trí huệ bắt đầu từ việc đặt câu hỏi đúng, không phải hỏi tại sao là tôi, mà hỏi điều này đang dạy tôi điều gì. Khi anh Dũng đặt câu hỏi ấy, tâm anh bắt đầu dịu lại. Những oán giận và sợ hãi không còn là trọng lực kéo anh xuống, mà trở thành những tín hiệu để soi chiếu, để nhận diện những hạt giống nghiệp cũ, để học cách điều chỉnh hành vi, lời nói và tâm niệm trong hiện tại. Anh nhận ra rằng nếu cứ trả nghiệp bằng đau khổ, bằng sợ hãi, bằng oán trách, tâm sẽ ngày càng nặng nề và chuỗi nhân quả chỉ chồng chất thêm. Nhưng khi trả nghiệp bằng trí huệ, bằng nhận thức và bằng lòng từ bi, tâm nhẹ nhàng, trí tuệ mở ra và những nút thắt trong tâm được tháo gỡ. Niệm Phật là một phương tiện tuyệt vời để thanh lọc tâm, để tập trung năng lượng vào chánh niệm và để chuyển hóa những hạt giống tiêu cực. Anh Dũng học cách hít thở sâu, niệm từng danh hiệu Phật, cảm nhận từng hơi thở và để tâm mình an trú vào hiện tại. Mỗi câu niệm, mỗi nhịp thở là một bước rèn luyện trí huệ và lòng từ bi, giúp anh nhận ra rằng đau khổ hôm nay, biến cố hôm nay không phải là để trừng phạt, mà là để học hỏi, để soi chiếu và để trưởng thành. Tai nạn đã dạy anh cách quan sát bản thân, nhận ra những tâm niệm yếu đuối, những lo lắng vô ích, và từ đó học cách làm chủ cảm xúc, học cách giữ bình an trong thử thách và học cách gieo hạt thiện trong mọi hành động. Trả nghiệp bằng trí huệ còn là học cách buông bỏ. Khi ta hiểu rằng mỗi sự việc đều có nguyên nhân sâu xa, mỗi nỗi đau đều có bài học và mỗi thử thách đều là cơ hội, ta sẽ không còn bám chấp, không còn sân hận, không còn oán trách. Tâm trở nên nhẹ nhàng,
không bị ràng buộc bởi quá khứ hay lo sợ tương lai, mà sống trọn vẹn từng khoảnh khắc hiện tại. Anh Dũng từ sự kiện tai nạn nhận ra rằng thay vì trách móc người khác, trách móc số phận, anh có thể học cách quan sát, học cách chuyển hóa, học cách gieo hạt lành, và từ đó mọi chuyện trở nên nhẹ nhàng hơn, bình an hơn và ý nghĩa hơn. Khi trả nghiệp bằng trí huệ và lòng từ bi, tâm ta không còn là nô lệ của biến cố, mà trở thành chủ nhân của chính mình. Mỗi ngày, anh Dũng đều niệm Phật, rèn luyện tâm, quan sát từng hành vi, học cách nói lời tử tế, học cách nhìn người bằng ánh mắt từ bi, và học cách hành động với trí tuệ. Những gì từng là khổ đau, từng là thất vọng, giờ trở thành cơ hội để soi chiếu tâm, để nhận ra giá trị của mỗi phút giây, và để gieo hạt thiện cho tương lai. Trí huệ và lòng từ bi chính là hai công cụ để trả nghiệp một cách nhẹ nhàng, thông minh và không hại chính mình. Cách trả nghiệp này không chỉ giúp cá nhân bình an, mà còn lan tỏa năng lượng tích cực ra môi trường xung quanh. Khi ta giữ bình an trong tâm, khi ta nhìn mọi việc bằng trí huệ, và khi ta gieo hạt thiện, năng lượng ấy sẽ tác động đến người khác, khiến những mối quan hệ trở nên hài hòa hơn, khiến môi trường sống trở nên an lành hơn, và giúp ta không bị mắc kẹt trong chuỗi nhân quả tiêu cực. Anh Dũng thấy rằng thay vì để nỗi đau chi phối, anh có thể dùng tâm bình an để tạo ra điều tích cực, và chính điều này giúp mọi thứ vận hành nhẹ nhàng, tự nhiên và không bị dây chằng bởi oán hận. Hiểu và trả nghiệp bằng trí huệ cũng giúp ta nhìn sâu vào nguyên nhân, thay vì chỉ nhìn vào hậu quả. Anh Dũng nhận ra rằng tai nạn không phải là nguyên nhân chính của khổ đau, mà chính là tâm chưa sáng, tâm chưa tịnh, tâm còn sợ hãi và oán trách mới làm khổ trở nên nặng nề. Khi nhận diện rõ điều này, anh học cách quan sát, học cách kiềm chế phản ứng, học cách gieo hạt thiện trong từng hành động và lời nói, và học cách để biến biến cố thành bài học quý giá. Trí huệ trong trả nghiệp còn là khả năng tự hỏi và soi chiếu, là năng lực nhận ra mình đang học gì từ nỗi đau và điều gì cần thay đổi. Khi ta hỏi điều này đang dạy tôi điều gì, tâm sẽ tĩnh lặng hơn, thấy rõ nhân quả, thấy rõ bản chất của nỗi đau, và từ đó hành động một cách tỉnh thức, không bị cuốn theo cảm xúc tiêu cực. Anh Dũng từ những ngày niệm Phật, hít thở chánh niệm, đã học cách trả nghiệp bằng cách thấu hiểu, bằng lòng từ bi và bằng sự tỉnh thức, giúp tâm mình an nhiên. Và những ngày tiếp theo, mỗi bước đi trên đường đều trở nên nhẹ nhàng hơn, bình an hơn. Khổ đau, tai nạn hay những biến cố không phải là để trừng phạt, mà là cơ hội để nhìn sâu, để học hỏi và để gieo trồng hạt giống thiện lành. Khi trả nghiệp bằng trí huệ, ta không còn là nạn nhân của hoàn cảnh, mà trở thành người học, người rèn luyện và người gieo hạt thiện cho chính tương lai. Anh Dũng từng trải qua lo sợ, giận dữ và tuyệt vọng, nhưng nhờ trí huệ và lòng từ bi, anh thấy được hướng đi, thấy được cách tháo gỡ những nút thắt trong tâm, và học cách sống bình an trong thử thách. Mỗi con người đều có nghiệp để trả, nhưng cách trả nghiệp quyết định chất lượng tâm hồn và đời sống. Khi trả nghiệp bằng đau khổ, tâm bị ràng buộc, trí tuệ mờ mịt và khổ đau kéo dài. Khi trả nghiệp bằng trí huệ, bằng hiểu biết và bằng lòng từ bi, tâm được thanh thản, trí tuệ mở ra, và nỗi đau trở thành cơ hội để trưởng thành, để soi chiếu bản thân và để gieo hạt thiện lành cho tương lai. Anh Dũng từ sự kiện tai nạn học cách trả nghiệp bằng trí huệ, học cách đối diện khổ đau, học cách gieo hạt thiện và học cách sống mỗi ngày với tâm bình an, thanh thản. Hiểu và trả nghiệp bằng trí huệ cũng là học cách không bám chấp vào quá khứ hay oán giận người khác. Khi ta nhận ra rằng khổ đau là kết quả tự nhiên của những hạt giống đã gieo, khi ta nhận ra rằng oán hận chỉ làm tăng thêm khổ đau, ta sẽ biết tha thứ, buông bỏ và gieo hạt thiện trong hiện tại. Anh Dũng học cách không trách móc người khác, không đổ lỗi cho hoàn cảnh, mà học cách nhìn sâu, soi chiếu tâm và gieo hạt thiện trong từng hành động, từng lời nói, từng hơi thở. Trả nghiệp bằng trí huệ và lòng từ bi không phải là việc dễ dàng, nhưng khi kiên trì thực hành, khi niệm Phật, khi quan sát bản thân, khi soi chiếu từng hành vi, tâm sẽ dần bình an, nỗi đau sẽ giảm nhẹ và cuộc sống trở nên có ý nghĩa hơn. Anh Dũng học cách sống từng ngày, không còn sợ hãi hay oán trách, mà sống với sự nhận thức
với lòng từ bi và với trí tuệ soi đường. Mỗi thử thách trở thành cơ hội, mỗi khổ đau trở thành bài học, và mỗi ngày sống trở nên trọn vẹn hơn. Khi hiểu nghiệp, khi trả nghiệp bằng trí huệ và lòng từ bi, tâm sẽ không còn bị trói buộc bởi nỗi đau, không còn bị đè nặng bởi thất bại, và không còn bị cuốn theo chuỗi phản ứng tiêu cực. Anh Dũng từ tai nạn học cách giữ bình an trong từng hơi thở, học cách niệm Phật để gỡ bỏ nút thắt tâm, và học cách để từng biến cố trở thành bài học quý giá. Khổ đau không còn là kẻ thù, mà là thầy dẫn dắt, là cơ hội để soi chiếu, để học hỏi và để trưởng thành. Mỗi người đều có con đường trả nghiệp riêng, nhưng chọn trả nghiệp bằng trí huệ và lòng từ bi là chọn con đường dẫn đến tự do, dẫn đến an nhiên và dẫn đến hạnh phúc. Anh Dũng đã học được rằng nỗi đau không hủy hoại, thử thách không làm gục ngã, và thất bại không là tận cùng nếu biết dùng trí huệ và lòng từ bi để chuyển hóa. Khi đó, tâm không còn sợ hãi, khổ đau không còn nặng nề, và cuộc sống trở nên nhẹ nhàng, thanh thản và trọn vẹn. Hiểu nghiệp, trả nghiệp bằng trí huệ và lòng từ bi là học cách sống tỉnh thức, là học cách gieo hạt thiện, là học cách chuyển hóa khổ đau thành bài học, và là học cách để tâm an nhiên giữa dòng đời biến động. Anh Dũng từ tai nạn học cách thở, học cách niệm Phật, học cách soi chiếu tâm, học cách tha thứ, và học cách trả nghiệp một cách thông minh, nhẹ nhàng và sáng suốt. Khi đó, mọi biến cố đều trở thành bài học quý giá, mọi nỗi đau đều trở thành cơ hội, và tâm hồn trở nên bình an, thanh thản và sáng suốt giữa dòng đời không ngừng biến động. Khi trả nghiệp bằng trí huệ và lòng từ bi, chúng ta không chỉ giải thoát chính mình khỏi đau khổ, mà còn gieo hạt thiện lành cho người khác và cho tương lai, và nhận ra rằng mọi khổ đau đều có ý nghĩa, mọi thử thách đều có bài học, và mọi biến cố đều là cơ hội để rèn tâm, rèn trí và rèn lòng. Anh Dũng từ tai nạn học được điều đó, học cách sống từng ngày với bình an, học cách nhìn khổ đau như thầy dạy, học cách gieo hạt thiện trong từng hành động, và học cách để tâm không còn bị trói buộc, để cuộc sống trở nên nhẹ nhàng, thanh thản và đầy ý nghĩa. Sống trong hiện tại là một nghệ thuật, một con đường dẫn tâm trở về với chính mình, nơi mà quá khứ đã trôi qua và tương lai còn chưa tới. Chỉ có giây phút này là thật, là sống trọn, là hít thở, là cảm nhận từng nhịp điệu của cơ thể, từng ánh sáng len lỏi qua khung cửa sổ, từng tiếng chim hót, từng hơi gió thoảng qua mái tóc. Con người thường hay bị cuốn vào những ký ức cũ hoặc những lo lắng về ngày mai, nên tâm không bao giờ an trú, và sự bình thản trở thành xa xỉ. Nhưng thực sự, nếu biết dừng lại, nếu biết quan sát giây phút hiện tại, sẽ thấy mọi thứ trở nên rõ ràng, giản dị và nhẹ nhàng. Anh Khải, một nhân viên văn phòng giữa trung tâm thành phố, từng là hình ảnh điển hình của người sống trong căng thẳng, bị công việc chi phối, và tâm luôn đầy những suy nghĩ, lo âu, áp lực. Mỗi sáng thức dậy, anh đã học cách dành 5 phút hít thở chánh niệm, đặt tay lên bụng, cảm nhận từng hơi thở đi vào ra, để tâm trở về với cơ thể, với giây phút hiện tại, và quên đi những email chưa trả lời, những dự án còn dang dở, và những trách nhiệm chất chồng. Chỉ 5 phút thôi, nhưng anh nhận ra rằng tâm mình dịu lại, nhịp tim ổn định, đầu óc sáng suốt hơn, và những mối lo toan không còn chi phối toàn bộ đời sống. Phật dạy về tứ niệm xứ, đó là quán thân, quán thọ, quán tâm, quán pháp, là con đường để tâm về với thực tại, để soi chiếu bản thân, và để nhận ra rằng mọi hiện tượng đều thay đổi, vô thường và không thể bám chấp. Quán thân là quan sát cơ thể, từng cảm giác, từng nhịp thở, từng cử động mà không phán xét, không dính mắc, để thấy sự tồn tại của cơ thể mà không bị chi phối bởi dục vọng hay lo lắng. Quán thọ là quan sát cảm giác, từ vui đến buồn, từ thoải mái đến khó chịu, từ hạnh phúc đến đau khổ, nhận ra tất cả đều là vô thường, đến rồi đi, không dính mắc thì tâm an. Quán tâm là quan sát trạng thái tâm, từ sân hận, lo lắng, tham ái cho đến bình an, từ bi, sáng suốt, để nhận diện, học cách làm chủ và không bị những trạng thái ấy chi phối. Quán pháp là nhìn mọi hiện tượng bên ngoài, mọi sự việc, mọi mối quan hệ, mọi vật chất như một dòng chảy vô thường,
nhận ra bản chất thay đổi, không có gì tồn tại cố định, và tâm trở nên thanh tịnh, không bám chấp. Anh Khải từng thấy những giờ làm việc căng thẳng, những cuộc họp kéo dài và những email dồn dập khiến tâm mệt mỏi, lo âu. Nhưng khi thực hành chánh niệm, anh học cách trở về với từng hơi thở, từng giây phút, cảm nhận bàn tay đang gõ phím, cảm nhận mùi cà phê thơm buổi sáng, cảm nhận ánh sáng chiếu vào màn hình máy tính, và tâm trở nên tĩnh lặng, tỉnh thức. Mỗi ngày 5 phút, tâm anh được rèn luyện như một thanh kiếm mài dũa, sắc bén nhưng nhẹ nhàng, an nhiên, không bị cuốn vào những lo toan không cần thiết. Sống trọn trong hiện tại còn là học cách quan sát mà không phán xét, đón nhận mà không kêu than. Khi nhìn vào cuộc đời, ta thấy niềm vui cũng như nỗi buồn, thành công cũng như thất bại, tất cả đều đến rồi đi, và không có gì thuộc về ta mãi mãi. Anh Khải từng trải qua những thất vọng trong công việc, từng bực bội với đồng nghiệp, từng lo lắng về những dự án chưa hoàn thành. Nhưng nhờ chánh niệm, anh học cách quan sát, thở sâu và nhận ra rằng mọi thứ đều là sự vận hành tự nhiên. Không nên bám chấp, không nên sân hận, và không nên lo lắng quá mức. Chánh niệm không phải là chạy trốn thực tại, không phải là trốn tránh công việc, trách nhiệm hay nỗi đau, mà là trở về với hiện tại, nhìn thấu sự thật mà không vướng mắc, để hành động sáng suốt hơn. Khi làm việc, nếu tâm tỉnh thức, anh Khải thấy mọi quyết định trở nên rõ ràng, mọi mối quan hệ trở nên hòa hợp hơn, và mọi hành động đều được thực hiện với sự chú ý, trách nhiệm và lòng từ bi. Khi nghỉ ngơi, tâm không bị chi phối bởi lo âu, mà biết tận hưởng từng khoảnh khắc, từng hơi thở, từng ánh sáng và từng nhịp tim. Quán thân, quán thọ, quán tâm, quán pháp không chỉ là lý thuyết mà là thực hành mỗi ngày, là cách để rèn luyện tâm, để nhận diện mọi cảm xúc và để không bị trôi theo dòng đời vô thường. Anh Khải từng thử bỏ qua những buổi sáng hít thở chánh niệm và nhận ra tâm mình rối loạn, lo lắng nhiều hơn, bực bội nhiều hơn, và những quyết định trở nên thiếu sáng suốt. Khi trở lại thực hành, chỉ cần 5 phút thôi, tâm lại trở nên sáng suốt, nhẹ nhàng, và mọi thứ trở nên rõ ràng hơn. Hiểu về hiện tại cũng là học cách tha thứ, học cách không oán trách bản thân hay người khác. Khi sống trong hiện tại, anh Khải nhận ra rằng mọi lỗi lầm, mọi thiếu sót, mọi bất công đều có nguyên nhân và kết quả của nó. Và nếu cứ bám chấp vào quá khứ, tâm sẽ nặng nề, không còn năng lượng để sống và để làm việc hiệu quả. Nhưng khi trở về với hiện tại, mỗi giây phút trở nên quý giá, mỗi hành động trở nên ý nghĩa, và tâm nhẹ nhàng như mặt hồ tĩnh lặng, không bị gợn sóng bởi lo lắng hay hờn giận. Sống trọn trong hiện tại còn là học cách nhận ra giá trị của những điều giản dị. Ánh nắng buổi sáng, tiếng chim hót, ly trà nóng, bàn tay ấm áp của người thân là những khoảnh khắc mà nếu không tỉnh thức sẽ trôi qua mà ta không nhận ra. Anh Khải từng thấy mình bỏ lỡ những niềm vui nhỏ nhoi ấy vì lo nghĩ quá nhiều. Nhưng khi thực hành chánh niệm, anh học cách dừng lại, cảm nhận và trân trọng từng giây phút, từng hơi thở, từng nhịp tim. Và từ đó cuộc sống trở nên phong phú, tĩnh lặng và tràn đầy an nhiên. Chánh niệm còn giúp tâm không bị cuốn theo dòng suy nghĩ vô tận. Khi làm việc, nếu không chú ý, anh Khải từng thấy mình mệt mỏi vì những suy nghĩ về quá khứ, những lo lắng về tương lai. Nhưng chỉ cần một vài nhịp hít thở, tập trung vào thân thể và hơi thở, tâm trở lại hiện tại, mọi lo lắng lắng xuống và năng lượng sống trở lại, tư duy trở nên sáng suốt và hành động trở nên hiệu quả hơn. Sống trong hiện tại cũng là học cách quan sát cảm xúc mà không dính mắc, học cách nhận diện niềm vui và nỗi buồn như những đám mây trôi trên bầu trời, đến rồi đi, không cố giữ, không cố đẩy đi, và tâm trở nên tự tại. Anh Khải từng thấy mình buồn bực vì một lời nói của đồng nghiệp, nhưng nhờ chánh niệm, anh nhận ra cảm xúc ấy đến rồi đi, tâm không cần bám chấp, và anh trả lời với sự sáng suốt, không sân hận, không oán trách, và mối quan hệ được duy trì hài hòa hơn. Thực hành sống trọn trong hiện tại còn là học cách rèn luyện sự kiên nhẫn, học cách nhận diện từng khoảnh khắc, và học cách để tâm không bị cuốn theo dòng suy nghĩ vô tận. Mỗi ngày, 5 phút chánh niệm là nền tảng để anh Khải phát triển khả năng tỉnh thức, để nhận diện bản thân, để học cách gieo hạt thiện
và để cuộc sống trở nên nhẹ nhàng, thanh thản và trọn vẹn hơn. Cuộc sống là một hành trình dài, nơi từng bước đi đều ẩn chứa bài học, nơi mỗi trải nghiệm đều là cơ hội để nhìn sâu, để hiểu và để trưởng thành. Khi ta dừng lại, không phải là từ bỏ, mà là tạo ra không gian cho tâm tĩnh lặng, để cảm nhận, để thấu hiểu và để thấy rõ bản chất của mọi sự vật hiện tượng. Dừng lại không phải là dấu chấm hết, mà là khởi đầu cho sự nhìn sâu, nơi ta nhận ra rằng mọi khổ đau, mọi thất bại, mọi mất mát không phải để áp đặt lên ta, mà để dạy ta cách sống với tâm sáng suốt, với lòng khoan dung và từ bi. Nhìn sâu là bước tiếp theo, nơi ta quan sát mà không phán xét, nơi ta thấy rõ sự vô thường của mọi thứ, sự tạm bợ của những điều mà ta từng bám chấp. Khi nhìn sâu, ta nhận ra rằng khổ đau không nằm ngoài đời sống, mà nằm ở sự bám chấp, ở sự chống đối bên trong, ở những dục vọng, những lo âu, những hờn giận chưa buông xuống. Chỉ khi ta dám nhìn thẳng vào thực tại, dám đối diện với cảm xúc và suy nghĩ của chính mình, ta mới thấy được bản chất của mọi phiền não, và từ đó từng bước chuyển hóa chúng. Như dòng sông lặng lẽ chảy, tâm ta cũng trở nên dịu êm khi không còn gồng gánh, không còn bám chấp. Chấp nhận là một hành động thâm sâu, không phải là buông xuôi, mà là thấu hiểu rằng mọi sự việc đều đến và đi theo duyên của nó, rằng không có gì thuộc về ta mãi mãi, và rằng buông bỏ không có nghĩa là mất, mà là mở ra. Khi chấp nhận, ta không còn bị điều kiện bên ngoài điều khiển, không còn bị những tình huống, những người khác hay những sự kiện khống chế cảm xúc và suy nghĩ của mình. Ta nhận ra rằng khổ đau vẫn tồn tại, nhưng không còn quyền lực để chi phối ta, và tâm ta trở nên tự do, nhẹ nhàng như cánh lá trôi theo dòng nước, không chống lại, không bám víu, chỉ an nhiên mà nhìn. Buông là đỉnh cao của sự thực tập, là hành động của người hiểu biết và tỉnh thức. Buông vật chất, buông người, buông cả tâm trí, buông tất cả những gì từng là gánh nặng, từng là nỗi lo, từng là phiền não, để tâm được thanh thản. Khi buông, ta không mất gì, mà thực sự mở ra một khoảng không gian rộng lớn, nơi tình thương, nơi trí tuệ, nơi an nhiên có thể nảy nở. Cô Hành, một người phụ nữ từng mang trong tim nỗi đau của quá khứ, học cách buông lá thư cũ, không phải quên đi người, mà là tự thương mình, để nỗi đau không còn kìm hãm, để tâm nhẹ nhõm và sáng tỏ. Lời Phật dạy là chân lý bất diệt, rằng khổ đau không biến mất, nhưng khi ta biết dừng, biết nhìn, biết chấp nhận và biết buông, khổ đau không còn điều khiển được ta. Ta có thể trải nghiệm nỗi đau mà không bị nó vùi dập. Ta có thể thấy thất bại mà không bị nó định hình. Ta có thể mất mà không đánh mất bản chất an nhiên, tự do và lòng từ bi trong tâm. Mỗi hơi thở trở thành một lời nhắc nhở rằng bình an không phải ở nơi xa xôi, mà ngay trong chính ta, ngay trong từng khoảnh khắc mà ta biết dừng lại, biết hiểu và biết buông xuống. Thông điệp cuối cùng của hành trình này là sống như người đang trả nghiệp với lòng biết ơn, gieo nhân lành trong từng hành động, trong từng lời nói, trong từng suy nghĩ. Khi đối diện với khó khăn, ta không oán trách, không giận dữ, mà đặt câu hỏi: điều này đang dạy tôi điều gì? Và từ đó tìm ra bài học, gieo duyên tốt cho bản thân và cho người khác. Sống biết ơn với những gì đang có, không tham cầu quá nhiều, không so sánh, không ganh ghét, là cách để đời sống trở nên nhẹ nhàng, trọn vẹn và hạnh phúc. Bình an không ở đâu xa, nó hiện hữu ngay trong hơi thở này, trong nhịp điệu trái tim, trong từng khoảnh khắc ta biết dừng lại và quan sát. Khi ta biết buông bỏ, ta không còn bị ràng buộc bởi quá khứ, không còn lo lắng về tương lai, mà sống trọn trong hiện tại, trọn trong sự hiểu biết và tình thương. Sống để thương không phải là ban phát điều gì xa xôi, mà là nhìn thấy nỗi đau của người khác, cảm thông, sẻ chia và gieo hạt lành bằng sự kiên nhẫn và lòng từ bi. Hành trình từ dừng, nhìn sâu, chấp nhận đến buông bỏ không kết thúc ở một điểm nào đó, mà là quá trình liên tục. Mỗi ngày là một cơ hội để thực tập, để học hỏi, để sống trọn với giây phút hiện tại. Khi biết dừng, tâm không còn vội vàng. Khi nhìn sâu, ta không còn bị mê hoặc. Khi chấp nhận, ta không còn chống đối. Khi buông, ta mới thực sự an. An không phải là trạng thái thụ động, mà là trạng thái tỉnh thức, là khả năng sống trong từng khoảnh khắc
mà không bị chi phối, không bị giam giữ bởi những điều tạm bợ, để tình thương, trí tuệ và niềm vui nội tại được nở rộ. Sống trọn trong từng giây phút, không bám víu, không khước từ, chỉ an nhiên mà nhìn, ta sẽ nhận ra rằng mọi thứ đều là duyên, mọi người đều là thầy, và mọi nỗi đau đều là cơ hội để giác ngộ. Buông để an, an để sống, sống để thương là con đường đưa ta đến tự do, đến thanh thản và đến hạnh phúc không bị điều kiện chi phối. Giống như Hoàng tìm thấy bông sen trong bùn, như cô Hạnh tìm thấy thanh thản trong lá thư cũ, ta cũng có thể tìm thấy bình an trong từng hơi thở, từng khoảnh khắc và từng trải nghiệm của đời sống. Khi kết thúc hành trình, ta nhận ra rằng không cần nắm giữ quá nhiều, không cần chống đối, chỉ cần an nhiên, quan sát, học hỏi và gieo duyên lành. Bình an không phải là điều xa xôi, không phải là nơi nào ngoài tầm với, mà ngay nơi đây, ngay trong hơi thở này, trong từng phút giây, ta biết dừng lại, biết hiểu và biết buông xuống. Từ sự buông bỏ đó, tình thương nảy nở, trí tuệ hiện ra, và ta sống trọn vẹn từng giây phút của đời mình. Hãy nhớ rằng buông không phải là mất, mà là mở ra tâm trí để yêu thương, mở ra trái tim để cảm thông, mở ra cuộc đời để sống trọn vẹn với hiện tại, gieo hạt lành và trải lòng với những cơ hội mà mỗi ngày mang đến. Khi sống như vậy, khổ đau không còn điều khiển, thất bại không còn hủy hoại, và đời sống trở nên nhẹ nhàng, tươi sáng và tràn đầy tình thương. Mỗi hơi thở, mỗi khoảnh khắc là một lời nhắc nhở rằng an nằm ngay trong tay ta, và sống trọn, thương trọn chính là cách ta nối kết với bản chất tự nhiên, thuần khiết và thanh thản vốn có của đời sống. Sống trọn trong hiện tại, biết buông, biết an và biết thương là hành trình trở về với chính mình, là quay về với sự tinh khiết, là tiếp tục gieo nhân lành và gieo duyên tốt. Bình an không chờ đợi, nó hiện hữu ngay nơi đây, trong từng nhịp thở, trong từng giây phút ta biết dừng lại, biết nhìn sâu, biết chấp nhận và biết buông, để tâm thanh thản, để lòng từ bi nở rộ, và để đời sống trở nên trọn vẹn như vốn dĩ nó đang có.